Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Chúc mừng điện hạ, công lực lại tinh tiến thêm một bậc. Trương quản sự, ngươi theo ta đã bao nhiêu năm rồi? Khởi bẩm điện hạ, thuộc hạ gia nhập Thính Vũ lâu đã tròn 10 năm. Ngươi đường đường là một bậc tông sư, sao lại cam tâm tình nguyện dốc sức cho ta? Nếu không nhờ điện hạ ban tặng đại hoàn đan, thuộc hạ cả đời này e rằng cũng chỉ có thể dừng chân tại cảnh giới bán bộ tông sư. Chính điện hạ đã tác thành cho thuộc hạ nguyện thề chết hết lòng vì Thính Vũ lâu mà hiệu lực. Lui ra đi. Tuần lệnh. Diệp Vân. Từ tiểu thư, người không thể vào trong. Từ tiểu thư, xin người dừng bước. Từ tiểu thư. Từ tiểu thư, người không thể vào mà. Từ tiểu thư. Từ tiểu thư. Diệp Vân. Diệp Vân, ta đã từng nói nếu còn để ta bắt gặp ngươi lui tới trốn lầu xanh, ta sẽ đánh gãy cái chân thứ 3 của ngươi. Đến thật đúng lúc. Để ta giới thiệu với các vị một chút, vị này nàng chính là vị hôn thê của ta, Nam quốc đệ nhất mỹ nhân, Từ quốc chi nữ, Từ Chi Tuyết. Thế nào? Diễm lệ chứ? Các vị phẩm bình nàng được mấy phần, quả không hổ danh đệ nhất mỹ nhân Nam quốc. Dẫu cho nô gia thân là hoa khôi đứng đầu Thính Vũ lâu, so với nàng ấy cũng còn kém vài phần. Đương nhiên rồi, cũng phải xem nàng là vị hôn thê của ai chứ. Ái chà, thật đáng tiếc thay, một vị hôn thê dung mạo tuyệt trần nhường này lại đành phải chờ tới lúc động phòng hoa trúc. Ngươi chán sống rồi. Ngươi định chạy đi đâu? Diệp Vân, ngươi còn dám chạy? Diệp Vân, đứng lại đó. Diệp Vân, đứng lại đó cho ta. Hôm nay ta nhất định phải đánh gãy cái chân thứ 3 của ngươi mới hả giận. Bệ hạ, Vân Nhi hôm nay bị Từ Chỉ Tuyết đánh, hiện vẫn đang tĩnh dưỡng thương thế. Bệ hạ. Điện hạ, phía bên này, tiểu mỹ nhân, nàng đừng chạy mà. Điện hạ, phía bên này, ở đây này. Hay, quả là tuyệt kỹ, đáng thưởng. Điện hạ, cửu chuyển đại hoàn đan sắp sửa luyện thành rồi. Thật sao? Bần đạo đêm quan sát thiên tượng, đã suy đoán được thời khắc linh đan xuất lò tốt nhất. Chậm nhất là giờ tí đêm nay, cửu chuyển đại hoàn đan sẽ có thể xuất lò. Tốt lắm. Luyện được thân hình tựa hạc tiên, dưới ngàn gốc tùng, 2 hòm kinh. Ta đến hỏi đạo, chẳng lời thừa. Mây tại trời xanh, nước trong bình. Lão đạo ta đây, sắp đắc đạo thành tiên rồi, sắp thành tiên rồi. Được lắm. Làm gì thế? Bản hoàng tử còn chưa đắc đạo thành tiên, cơ sao các ngươi thảy đều quỳ dạp xuống thế kia? Vân Nhi, đây chính là điều ngươi nói sao? Nói rằng hắn đang dưỡng thương ư? Phụ hoàng, ngươi đến sao chẳng truyền báo một lời? Ngươi, cái đồ nghịch tử này, quy xuống cho trẫm. Ngươi nuôi dưỡng đạo sĩ, luyện chế tiên đan, triệu kỹ nữ vào cung, ban ngày ăn chơi, bất học vô thuật, thật là hoang đường tột độ. Nay, chuyện này đã đồn khắp kinh thành, hết thảy quyền quý đều đã hay tường. Thể diện của hoàng gia đều bị ngươi làm cho mất sạch rồi. Kẻ nào đã để hắn đem cái lò luyện đan rách nát kia mang về đây? Các ngươi có hay biết gì không? Hắn vì muốn luyện thứ tiên đan quái dị kia mà cách đây vài tháng đã gây hỏa hoạn thiêu rụi điện Càn Định. Trương Huyền, thần có mặt, ngươi hãy đi đập nát cái lò luyện đan tồi tàn kia của hắn cho trẫm, để xem hắn còn có thể luyện đan được nữa hay không. Tuân chỉ. Kìa, khoan đã. Phụ hoàng,
Dù người có dáng Nhi thần xuống làm thứ dân hay đày ra nơi biên ải cũng được, duy chỉ có chiếc lò này, người tuyệt đối không được chạm vào. Trẫm cứ động vào đấy thì đã sao nào? Nếu người dám động vào, Nhi thần sẽ đoạn tuyệt quan hệ phụ tử với người. Cái đồ nghịch tử này, hôm nay trẫm phải chém đầu ngươi. Ôi bệ hạ. Dẫu nói thế nào, Vân Nhi cũng là cốt nhục thân sinh của bệ hạ mà. Nàng xem đi, nàng xem nàng đã nuông chiều nó thế nào, sắp dưỡng thành một kẻ phế vật rồi. Đại hội tỷ thí chư quốc sắp diễn ra rồi đó, cứ để nó đi, liệu nó có gánh vác nổi chăng? Ngoại tổ của Vân Nhi vốn là khai quốc công thần, thường quốc công, mẫu hậu của Vân Triệu lại là bậc hoàng hậu tôn quý, mẫu nghi thiên hạ. Tiếc là mẫu thân và ngoại tổ của nó đều tạ thế sớm, khi nó còn thơ ấu, người lại vì chính sự bộn bề, chẳng thể để tâm săn sóc khắp trốn hậu cung này, duy chỉ có thần thiếp xem nó như con đẻ, thần thiếp không xót thương nó, thì còn ai thương nó nữa đây? Ngươi thường quốc công lập nên công trạng hiển hách, chẳng lẽ còn không thể bảo toàn cho tôn nhi của ông ấy một đời vô ưu sao? Được lắm. Lần nào cũng là ngoại tổ phụ của ngươi làm bùa hộ mệnh cho ngươi sao? Nếu không phải nể mặt ngoại tổ phụ của ngươi, trẫm đã sớm chém đầu ngươi rồi. Ngươi đâu? Em tên nghịch tử này, trục xuất khỏi hoàng cung cho trẫm, đuổi hắn tới đạo quán rách nát kia mà ở cả đời. Từ nay về sau, trẫm không muốn nhìn thấy mặt tên nghịch tử này nữa, bảo nó cút đi cho thật xa. Phụ hoàng muốn Nhi thần rời khỏi cung sao, lại còn bắt Nhi thần vào ở trong đạo quán đó. Hừ, không sai. Nhất ngôn vì định, quả là hỷ sự lâm môn. Cái đồ danh con này, tên nghịch tử nhà ngươi, tức chết trẫm rồi. Ôi chao, bệ hạ, bệ hạ. Không có gì đáng ngại, bằng không, ngay cả ta cũng khó lòng bảo toàn mạng sống cho Diệp Vân. Mẫu hậu, vì sao người phải che chở cho tên tiểu tử đó? Cớ gì không để phụ hoàng một kiếm chém chết hắn cho xong? Bệ hạ cũng chỉ là lời nói đầu môi mà thôi, lẽ nào người lại thực sự nỡ xuống tay? Dẫu sao hắn cũng là người mang dòng máu họ Diệp. Yên Nhi, những năm qua, mẫu hậu đã hao tâm tổn tứ vì con, dọn dẹp lũ hoàng tử có khả năng tranh quyền đoạt vị trong hậu cung. Nhưng Diệp Vân thì khác, ngoại công của hắn là thường quốc công, tuy người đã khuất, song uy vọng vẫn còn đó. Mẫu thân phải khiến hắn trở nên phế vật, có như vậy mới không còn là mối họa đối với con. Yên Nhi, con phải trở thành vị hoàng tử xuất chúng nhất trong mắt bệ hạ. Khi ấy, ngôi vị chữ quân này lẽ tất nhiên sẽ thuộc về con. Mẫu thân, Nhi thần đã hiểu. Điện hạ, vậy giờ chúng ta có tiếp tục tấu nhạc ca vũ không ạ? Ngươi thấy bản hoàng tử lúc này còn tâm trí đó sao? Lý đạo trưởng ở lại, những người còn lại, lui ra hết đi. Điện hạ. Nương. Ngoại công. Mẫu hậu. Mẫu hậu. Mẫu hậu. Mẫu hậu. Mẫu hậu. Thất hoàng tử Ẩn Khúc bị rắn độc cắn chết. Ngũ hoàng tử đột tử ngay trong tẩm cung. Tam hoàng tử khi đang tây tuần ngã ngựa mà vong mạng. Tứ hoàng tử tham gia kỳ thu liệp của hoàng thất, sẩy chân ngã xuống hồ chết đuối. Những năm qua, 9 vị hoàng tử đã có 4 người bỏ mạng một cách bất minh. Ngoại công thực sự rất sợ. Sợ cháu sẽ trở thành người thứ 5. Vân Nhi, cháu thiên tư thông dĩnh, văn võ song toàn. Nhưng sau khi ngoại công nhắm mắt xuôi tay, sẽ chẳng còn ai che chở cho cháu nữa. Tuyệt đối phải nhớ kỹ. Kể từ nay về sau, tuyệt đối không được bộc lộ tài hoa quá mức. Phải biết nhẫn nhịn, phải biết ngụy trang, và càng phải biết ẩn mình vậy. Chỉ có như thế, con mới có thể ở chốn thâm cung này mà bảo toàn mạng sống. Đã rõ chưa? Thưa ngoại công, con đã rõ. Thế mới là cháu ngoan của ta. Vân Nhi, con vốn là một đứa trẻ thông tuệ. Ngoại công là do bạo bệnh mà qua đời. Nhưng còn mẫu thân con,
chẳng phải do bệnh tật mà qua đời. Mẫu thân con là bị kẻ gian phụ kia hãm hại. Đợi đến khi con khôn lớn bình an, con nhất định phải thay mẫu thân con đòi lại một lẽ công đạo. Ngoại công, ngoại công, ngoại công, ngoại công, con nhất định sẽ thay mẫu thân đòi lại lẽ công đạo. Tức chết trẫm rồi, thật tức chết trẫm mà. Tên tiểu tử ngông cuồng này dám xây đạo quán trong hoàng cung, nuôi dưỡng đạo sĩ, luyện tiên đan thì cũng đành đi. Hừ, vậy mà ở ngoài hoàng cung lại dám xây kỹ viện nuôi giấu hoa khôi. Suốt ngày chìm đắm trong tửu sắc lại còn vọng tưởng đắc đạo thành tiên, hoang đường, quả thật là quá hoang đường. Xin bệ hạ bớt giận, bảo trẫm làm sao nguôi giận cho được. Hừ, nếu các hoàng tử của trẫm thầy đều là hạng nhu nhược như thế này, thì làm sao trên võ trường thắng được lũ man di kia? Chẳng lẽ trông cậy vào đám con em huân quý đó sao? Ngươi xem Cửu hoàng tử, lúc nhỏ rõ ràng là một đứa trẻ phẩm học kiêm ưu, cớ sao giờ đây lại trở nên nông nỗi này? Khởi bẩm bệ hạ, Cửu hoàng tử có lẽ là vì mẫu thân và thường quốc công qua đời đã đả kích người quá lớn. Than ôi! Được rồi, ngươi lui ra trước đi. Trông cậy vào hạng hoàng nhi như các ngươi, chẳng thà đợi heo nái biết leo cây còn hơn. Rốt cuộc vẫn phải tự thân trẫm ra tay. Hừ. Hệ thống có mặt. Hệ thống mô phỏng nhân sinh xin dốc lòng phục vụ chủ nhân. Chủ nhân có thể đối với các vị hoàng tử mà thực hiện mô phỏng nhân sinh, mỗi lần mô phỏng sẽ tiêu tốn một phần quốc vận nhất định. Ngay trẫm đăng cơ, chẳng rõ duyên cớ gì trẫm lại có được thứ thần vật kỳ dị gọi là hệ thống này. Chỉ hiếm hễ chuyển vận vật này, tất sẽ tổn hao quốc vận. Trẫm vốn chưa từng dùng đến, nhưng nay Nam Quốc đang buổi nguy biến tồn vong, chẳng thể quản ngại thêm được nữa. Xin chủ nhân chọn đối tượng mô phỏng. Diệp Ngôn Chi. Đối tượng mô phỏng Thái tử Diệp Ngôn Chi, tiêu tốn 2 năm quốc vận. Bắt đầu mô phỏng. Thái tử Diệp Ngôn Chi, thiên tư xuất chúng, 3 năm trước được hoàng đế Nam Quốc sắc phong làm chữ quân. Ngờ đâu trời cao đấu kỵ anh tài, 1 năm trước đột ngột lâm bệnh, suốt ngày liệt giường, cuối cùng bệnh nhập cao hoang, nửa năm sau thì tạ thế. Thái tử mà trẫm sủng ái nhất, chẳng ngờ lại không sống quá nửa năm. Tổng quan mà xét, anh niên sớm khuất, văn võ song toàn, giường cột Nam Quốc. Thật đáng tiếc thay, nếu Ngôn Nhi chẳng lâm trọng bệnh, trên lôi đài tỷ võ giữa chư quốc, vị tất đã không thể vì Nam Quốc ta mà đoạt khôi. Đối tượng diễn hóa Bát hoàng tử Diệp Vô Kỵ, tiêu hao quốc vận 1 năm 3 tháng. Đệ nhất kiếm si Nam Quốc, chẳng mang chuyện tranh đấu, một đời say đắm kiếm đạo, nhiều năm sau sẽ trở thành cao thủ kiếm đạo lừng lẫy Nam Quốc. Trong giới đồng lứa khó phùng địch thủ. Tổng quan đánh giá, kiếm si, thiên tài kiếm đạo. Đối tượng mô phỏng, nhị hoàng tử Diệp Hiên, hao tổn quốc vận, 1 năm 6 tháng. Nhị hoàng tử Diệp Hiên, nam tử của hoàng quý phi Trần Chi, dưới sự tận lực phò tá của Trần Chi, sau khi thái tử Diệp Ngôn hoang thệ trở thành người kế vị ngôi vị chữ quân. Đánh giá tổng quan thiên tư võ đạo, tuổi trẻ tài cao. Khá lắm. Đám hoàng nhi này của trẫm cũng chẳng phải hạng bất tài vô dụng cả thảy. Diệp Vân, hà tất phải vì ngươi mà hao tổn quốc vận của trẫm. Thôi vậy, để trẫm xem thử ngươi rốt cuộc vô dụng đến mức nào. Đối tượng mô phỏng Cửu hoàng tử Diệp Vân, hao tổn 50 năm quốc vận. Mô phỏng tiểu tử này, mô phỏng tiểu tử này, hắn đang làm gì thế kia?
Cớ sao hắn lại biết tu luyện? Diệp Vân, cửu hoàng tử Nam Quốc, ngoại tổ phụ của hắn chính là Thường Quốc Công, vị khai quốc công thần của Nam Quốc, mẫu thân chính là khai quốc hoàng hậu Ngô Tố. Diệp Vân từ nhỏ đã thiên tư thông tuệ, văn võ song toàn, hết mực được Thường Quốc Công cùng Ngô Tố sủng ái, cũng rất được hoàng đế Nam Quốc trọng vọng. Ngờ đâu Ngô Tố bị kẻ gian hạ độc sát hại, Thường Quốc Công cũng lâm bệnh qua đời không lâu sau đó. Trước lúc lâm chung, ngài dặn dò Diệp Vân tuyệt đối chớ nên bộc lộ tài hoa, phải học cách ẩn nhẫn, tránh để bản thân rơi vào cảnh bị hãm hại như các vị hoàng tử khác. Diệp Vân cần tuân lời dặn. Từ đó nhờ vào sự che chở của Hoàng Quý Phi mà giả điên giả dại, âm thầm tu luyện. Vừa hết tè rầm đã bước vào tông sư cảnh, 8 tuổi đột phá vạn tượng cảnh. Đến năm chi mọc đủ lông, đan đạo và kiếm đạo, đã là đệ nhất nhân của Nam Quốc, dọc ngang thiên hạ, thế gian vô địch. 10 năm sau, Nam Quốc bị Tam Quốc vây hãm, lúc cửa ải Nam Quốc sắp sửa thất thủ, Diệp Vân đơn thương độc mã xuất thành nghênh địch, nhất kiếm phá 2.600 giáp, trấn nhiếp đại quân Tam Quốc lui binh. Sau khi Diệp Hiên đăng cơ, Diệp Vân lánh xa trốn triều đường, tiêu dao tự tại trốn giang hồ, lại mượn tiên đan không ngừng tục mệnh, cuối cùng hưởng thọ 286 tuổi, trở thành truyền thuyết lưu danh muôn thuở. Tổng quan Bình Giá, Nam Quốc đệ nhất kiếm tiên, chính thống thiên sư đạo đan thánh, tuyệt đại thiên kiêu. Kẻ hoàn khố này cư nhiên lại là kiếm tiên. Không được. Đây là lần đầu trẫm sử dụng thứ gọi là hệ thống này. Những gì nó mô phỏng chưa hẳn đã là sự thật. Trẫm cần phải kiểm chứng cho thật kỹ. Trương Huyền, bệ hạ, có điều chi sai bảo. Ngươi hãy đi dò xét Cửu hoàng tử một phen. Cửu hoàng tử, bệ hạ. Cách đây không lâu, Cửu hoàng tử bị ái nữ của Từ Quốc Công đuổi đánh ngay giữa phố lớn, mà đến một chiêu cũng chẳng hề đánh trả. Ta phải thăm dò thế nào đây? Suýt chút nữa thì quên mất. Cho dù muốn thăm dò, nếu nó không chịu xuất thủ thì làm sao mà thăm dò? Chẳng phải nó coi trọng mấy thứ đồ nghề luyện đan kia, còn hơn cả người làm cha là ta đây hay sao? Ngươi hãy qua đó đem cái lò luyện đan của nó đập nát cho ta, để xem nó còn điềm nhiên được nữa không. Tuân lệnh. Trương Huyền dẫu sao cũng là đệ nhất cao thủ trốn kinh thành, trẫm ngược lại muốn xem là ngươi bấy lâu nay vẫn giả điên giả dại, hay là những thứ mà hệ thống kia mô phỏng vốn dĩ chỉ là chuyện hư ảo không thực. Bẩm điện hạ, mẻ tiên đan này đến giờ tí đêm nay là có thể xuất lò rồi. Tốt lắm. Ngươi lui xuống trước đi. Cửu chuyển đại hoàn đan hệ trọng vô cùng, ta phải đích thân canh chừng. Tuân lệnh. Tên Diệp Vân này thật là đầu óc đúng là bị lừa đá rồi. Suốt ngày ảo tưởng luyện thành tiên đan, thật là hoang đường hết sức. Cớ sao đan phòng lại oi bức thế này? Gian phòng này quả thực cần tu sửa rồi, lại còn bị dột mưa. Thật vô tri. Đến thế cũng không phát hiện ra. Ngươi là kẻ nào? Hảo hán tha mạng. Người đâu? Có thích khách hộ giá, hộ giá. Ngươi muốn làm gì? Chẳng phải nó đối với mấy thứ luyện đan kia còn thân thiết hơn cả người làm cha này sao? Ngươi hãy tới xử lý cái đập nát lò luyện đan này đi, xem hắn còn có thể điềm nhiên được bao lâu. Kìa, ngươi định làm gì vậy? Có chuyện gì cứ từ từ thương lượng, chớ có động vào linh lô của ta. Ngươi cần tiền tài có phải không? Bao nhiêu ta cũng đáp ứng cho ngươi, bao nhiêu ta cũng sẽ đưa cho ngươi mà. Ta nói này, sao ngươi lại cố chấp đến thế, cứ nhất quyết phải động vào linh lô của ta? Ta nói này, sao ngươi lại ương ngạnh đến thế, cứ nhất quyết phải động vào linh lô của ta? Thật không ngờ, ngươi lại thâm tàng bất lộ đến vậy. Đụng đến ta thì được, nhưng kẻ nào dám động vào linh lô của ta, kẻ đó phải đền mạng.
Khấu kiến bệ hạ. Tên tiểu tặc vô danh, coi như ngươi chạy thoát nhanh đấy. Trương Huyền sao vẫn chưa thấy trở về? Bệ hạ, Nam Quốc có cứu rồi. Nam Quốc hữu cứu rồi. Trương Huyền, ngươi cuối cùng cũng đã về rồi, thế nào? Kết quả ra sao? Cớ sao ngươi lại che mặt như thế? Chuyện này, kẻ nào đã đả thương ngươi đến nông nỗi này? Bẩm bệ hạ, là Cửu hoàng tử Diệp Vân. Quả nhiên là hắn. Bệ hạ, thần và Cửu hoàng tử khi ấy đã ác chiến 300 hiệp, vốn dĩ bất phân thắng bại, thần vì kiêng dè thân phận của Cửu hoàng tử, lại muốn giữ chút thể diện cho ngài ấy, sợ rằng sẽ đả thương ngài, nên thần mới nhất thời sơ suất. Ngươi cùng lão Cửu ác chiến 300 hiệp sao? Dạ, cũng không đến mức đó. Ồ, vậy là bao nhiêu hiệp? Ngươi thật là... Hóa ra những gì hệ thống mô phỏng đều là thật. Tốt lắm. Chẳng thể ngờ tuổi đời còn trẻ mà lại có thể đánh bại được đệ nhất cao thủ của Nam Quốc ta. Trong số các hoàng nhi của trẫm, cuối cùng cũng có một đứa thành đại khí. Tên tiểu tử thối này, bấy lâu nay cứ giả điên giả dại, đến cả trẫm mà nó cũng lừa được. Cuộc tỉ thí 3 ngày sau, Nam Quốc có hy vọng rồi. Nam Quốc ta có hy vọng rồi. Trương Huyền lập tức truyền lệnh xuống cho gọi Diệp Vân cùng các vị hoàng tử khác đồng loạt tham gia tỉ thí võ nghệ. Tuân mệnh. Mẫu thân, sao người lại lãng phí thời gian lên hạng tiểu tử đó, hết lần này đến lần khác tới thăm hắn? Đã nhẫn nhịn bấy nhiêu năm rồi, cũng chẳng thiếu một ngày này. Huống hồ mỗi khi nhìn thấy dáng vẻ thảm hại của hắn, rồi lại nhìn sang con, trong lòng mẫu thân luôn có một niềm vui khôn tả. Quả là khoan khoái. Thánh chỉ đến. Cửu hoàng tử Diệp Vân tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết. Truyền lệnh Cửu hoàng tử Diệp Vân 3 ngày sau tham gia tỷ võ trừ quốc. Tâm thử. Phụ hoàng đang nghĩ gì vậy, lại để cho tiểu tử này đi tham gia tỷ võ? Lý công công, ta nghe nói cuộc tỷ võ trừ quốc này, sơ sẩy một chút là sẽ vong mạng. Ta có thể không đi được chăng? Điện hạ, đây là thánh ý của hoàng thượng. Nếu điện hạ không muốn đi, xin hãy tự mình bẩm báo với hoàng thượng. Xin điện hạ tiếp chỉ. Thần lĩnh chỉ. Điện hạ, trong đại hội tỷ võ trừ quốc 3 ngày sau, người tuyệt đối không thể để bệ hạ thất vọng thêm nữa. Lão nô cáo lui. Mẫu phi, phải làm sao đây? Hài nhi không muốn tham chiến, sẽ bỏ mạng mất. Con cứ yên tâm, ta sẽ triệu ngự y giỏi nhất kinh thành đến trị thương cho con. Vạn nhất không xong, mẫu thân sẽ chi chút bạc tiền mua chuộc lũ man di kia, bảo chúng hạ thủ lưu tình với con. Mẫu thân, ngươi đối với con thật tốt. Đứa trẻ ngốc này, ta không thương con thì còn thương ai đây? Hừ, thật là thiên chân. Tỷ thí trừ quốc là cuộc đối đầu sinh tử. Kẻ không chút võ công như ngươi mà lên đài, chẳng chết cũng thành phế nhân. Đến lúc đó, Hiên Nhi sẽ tại đại hội tỷ thí tỏa sáng rực rỡ. Còn ngươi, chẳng phải sẽ đánh mất toàn bộ thể diện trước mặt bệ hạ sao? Đợi sau khi đại hội tỷ võ giữa các nước kết thúc, Hiên Nhi được bệ hạ trọng dụng, ta cũng chẳng cần phải đóng vai từ mẫu này nữa. Đầu óc hắn thật là hồ đồ đến cực điểm. Lại đi tham gia tỷ võ. Con nghe nói Diệp Vân đã được bệ hạ liệt vào danh sách tham gia tỷ võ rồi, chuyện này có thật không? Sao vậy?
Chẳng phải mấy ngày trước ngươi còn đuổi đánh người ta giữa phố xá đó sao? Đến lúc này lại biết lo lắng cho hắn rồi à? Con, chẳng phải con vốn không vừa mắt hắn, không muốn gả cho hắn sao? Đợi đến đại hội tỷ võ trừ quốc, hắn bị kẻ khác đánh chết thì việc từ hôn cũng đỡ phải nhọc công. Phụ thân, Diệp Vân thở nhỏ vốn không phải như vậy. Khi ấy huynh ấy thiên tư thông đĩnh, văn võ song toàn, chẳng hiểu cớ sự vì đâu mà nay lại ra nông nỗi này. Sao nào, con còn trông mong tên công tử hoàn khố đó biết lãng tử quay đầu ư? Và lại, Nam Quốc vốn chẳng thiếu một vị hoàng tử phong lưu chắc táng như hắn, có thác xuống cũng chẳng đáng tiếc. Phụ thân, nữ nhi không quản. Bất luận thế nào, con và Diệp Vân vốn là thanh mai trúc mã, lại có hôn ước định thân, khẩn cầu phụ thân nghĩ cách hướng lên bệ hạ cầu tình, xin người thu hồi tư cách tỷ thí của Diệp Vân. Hoàng đế lời vàng ý ngọc, thánh chỉ kia há phải là thứ phụ tử ta có thể tùy ý sửa đổi sao? Phụ thân, nữ nhi khẩn cầu người, xin người hãy nghĩ cách xem sao, đã quá đủ rồi. Ta nói này nha đầu, thay vì ở đây lo lắng cho tiểu tử kia, chi bằng hãy tận dụng thời gian này mà siêng năng luyện tập, hãy nghĩ cách làm sao đánh bại lũ man di kia, làm dạng danh từ gia ta, mang lại vinh quang cho Nam Quốc ta. Con hãy tự liệu lấy đi. Nam Quốc hoàng đế, nếu như Nam Quốc có thể giành được ngôi đầu trong cuộc đại tỷ thí thì quyền trấn thủ trên con đường tơ lụa sẽ thuộc về các người, nhưng nếu các ngươi bại trận, Nam Quốc ta tuyệt đối không bại. Không ngờ hoàng đế Nam Quốc lại tự tin đến nhường này. Chỉ là hư trương thanh thế. Nam Quốc tuy đất rộng dân đông, nhưng lại lấy văn trị quốc, đối phó với đám quyền quý võ giả Nam Quốc này. Có lão cửu ở đây, trẫm muốn bại cũng khó. Chư vị quyền quý tử đệ Nam Quốc, ai trong các ngươi sẽ lên trước đây? Nam Quốc ta há dễ để kẻ khác khinh nhờn, để ta tiếp chiêu ngươi. Khoan đã, người lên đài tỷ thí, trẫm sẽ định đoạt. Nam Quốc hoàng đế, ngài định so bó đũa chọn cột cờ sao? Vân Nhi, ngươi lên đi. Con sao? Bệ hạ, ngài không lầm đấy chứ? Ngài định để phế vật này xuất trận đầu tiên sao? Phụ hoàng vì sao đột nhiên lại thay đổi thái độ với cửu đệ như vậy? Chẳng lẽ cửu đệ đã thực sự chọc giận phụ hoàng, đến mức ngay cả người cũng không muốn nhận đứa con này nữa sao? Nên mới để đệ ấy đi nộp mạng. Phụ hoàng, vạn lần không nên. Cửu đệ dù có hoang đường gây họa thế nào, nhưng dù sao đệ ấy cũng là cốt nhục của người. Phụ hoàng sao nỡ lòng nào để cửu đệ đi vào chỗ chết như vậy? Không được, bệ hạ, vạn lần không thể. Vân Nhi dù nói thế nào đi nữa cũng là cốt nhục thân sinh của người. Không được, ta không đồng ý. Ấy, các người thì am tường được gì? Vân Nhi, con còn ngây ra đó làm gì? Mau lên đi. Vân Nhi, con cứ yên tâm, mẫu thân đã triệu người ngự y giỏi nhất rồi, dẫu có gãy tay đứt chân cũng có thể nối lại cho con. Cứ vững tâm mà lên. Đa tạ mẫu thân. Bạt Hổ Liệt vốn là hoàng tử của Đại Ngụy Quốc, trời sinh thần lực, sức mạnh Bạt Sơn cửu đỉnh, tiểu tử Diệp Vân kia mà lên đài, chẳng chết cũng thành phế nhân. Diệp Vân, cẩn thận. Than ôi, ngày thường chỉ biết tửu sắc phong hoa, chẳng màng luyện võ, nay lại lên đài, chẳng khác nào tự tìm đường chết, thật đáng đời. Trương Huyền, khanh thấy Diệp Vân liệu có phần thắng chăng? Bệ hạ, dựa vào thương thế thần chịu mấy ngày trước mà suy đoán, chỉ trong vòng 2 chiêu, Bạt Hổ Liệt này hôm nay ắt phải bỏ mạng. Cục diện đã định. Nam Quốc không ngờ lại phái hạng tiểu tử non nớt như ngươi lên đây. Lại đây. Ô kìa, tới rồi. Ô kìa, tới rồi. Ta nhận thua, ta xin nhận thua. Nam Quốc hoàng đế, đây chính là kẻ mà ngài đã nhắc tới sao?
Cớ sao chưa đánh đã vội vã quy hàng? Xem ra, Nam Quốc toàn một lũ khiếp nhược. Cái thứ tiểu tử này, quả thực đã khiến Nam Quốc ta, phen này nhục quốc thể đến tận cùng. Bệ hạ vốn không nên để hắn thượng đài trước. Ngươi nói xem, sao hắn lại có thể quy hàng như thế chứ? Khởi bẩm bệ hạ, Diệp Vân nếu đã mang trong mình tuyệt thế võ công, ắt hẳn là có lý do khiến hắn không thể ra tay. Lý do không thể ra tay, phàm là kẻ có tài, ắt dễ chuốc lấy tai ương, chớ nên để lộ tài năng quá mức. Cần phải học cách ẩn nhẫn, cốt để tránh đi vết xe đổ của các vị hoàng tử khác mà bị kẻ gian hạ độc thủ. Trẫm đã hiểu vì sao Vân Nhi lại phải giấu tài rồi. Sao nào? Chẳng lẽ Nam Quốc các người lại chẳng tìm được lấy một kẻ biết dụng võ hay sao? Để ta... Tốt quá rồi, nhị hoàng tử đã xuất trận, Nam Quốc chúng ta có cứu rồi. Nhị hoàng tử võ nghệ siêu quần, một thân thương pháp sớm đã đạt đến cảnh giới xuất thần nhập hóa. Trong số 9 vị hoàng tử, e rằng chỉ có vị Bát hoàng tử kiếm si kia mới có thể áp chế hắn một bậc. Chi bằng sớm để nhị hoàng tử đăng đài chẳng phải mọi sự đã xong xuôi rồi sao? Nhị hoàng tử chẳng phải tài giỏi hơn kẻ giá áo túi cơm kia sao? Hiên Nhi, con nhất định phải tranh khí, chỉ cần thắng được cuộc tỉ thí võ nghệ này, ngôi vị thái tử ắt sẽ thuộc về con. Thôi được, cứ xem biểu hiện của các vị hoàng tử khác ra sao đã, nếu vạn nhất không thành, vẫn còn lão cửu gánh vác phía sau. Không đúng nha. Phụ hoàng, sao thấy ánh mắt của người có điều bất thường? Bản lĩnh của ngươi còn kém lắm. Tự tìm đường chết. Hiên Nhi, đến cả nhị hoàng tử cũng không phải là đối thủ của hắn. Thực lực của tên man di này thật quá đỗi thâm hậu. Sao có thể như vậy? Xem ra chẳng thể trông cậy vào những kẻ khác. Diệp Vân, ngươi chẳng qua cũng chỉ muốn tự bảo toàn thân mình sao? Trẫm ban quyền bính cho ngươi, giao binh mã cho ngươi, ngươi không cần phải che giấu thêm nữa. Xem ra, Nam Quốc các ngươi đều là đám tôm tép nhãi nhép, chẳng có lấy một kẻ đủ sức đương đầu. Nam Quốc hoàng đế đã là người Nam Quốc nhu nhược đến thế, thì còn tỉ thí võ nghệ làm chi? Ngay từ đầu, lẽ ra các người phải rút quân khỏi con đường tơ lụa, nơi đó vốn thuộc về cương thổ Bắc Quốc chúng ta. Phải đó, phải đó. Một quốc gia hèn mọn thì nên giữ lấy cái vẻ nhu nhược đó đi. Muốn đối đầu với chúng ta, các người có đủ bản lĩnh đó sao? Ngươi... Là Bát hoàng tử vốn là đệ nhất kiếm si của Nam Quốc, chẳng hàng tranh đấu, chỉ say mê kiếm đạo. Với thiên tư của hắn, mấy mươi năm sau, xưng danh tông sư kiếm đạo cũng chẳng phải chuyện không thể. Trẫm quả thực đã quên mất, vẫn còn có hắn. Cuối cùng hắn cũng chịu ra tay rồi sao? Ngay đến những hoàng tử tài ba nhất cũng chẳng phải đối thủ của Bạt Hổ Liệt. Lẽ nào ý trời muốn diệt vong Nam Quốc ta sao? Chút tài mọn này mà cũng dám phô trương thanh thế. Xem ra chỉ còn biết trông cậy vào người đó. Kẻ nào có thể giúp Nam Quốc ta đoạt được ngôi đầu trong cuộc tỉ thí, trẫm sẽ sắc phong làm trấn Bắc Đại Nguyên Soái, thống lĩnh 10 vạn hùng binh Bắc Uyên. Bắc Tuyên quân, đó chẳng phải là đội quân do Thường Quốc công thống lĩnh lúc sinh thời sao? Sau khi Thường Quốc công tạ thế, chức vị trấn Bắc Đại Nguyên Soái vốn dĩ vẫn luôn bỏ ngỏ. Bệ hạ lại có thể hạ quyết tâm lớn đến vậy, đem chức vị trấn Bắc Đại Nguyên Soái ra làm phần thưởng. Quân Bắc Uyên lấy 1 địch 10, nếu nắm quyền thống lĩnh Bắc Uyên quân, chẳng phải tương đương với việc nắm trong tay trăm vạn hùng binh sao? Dẫu cho bệ hạ hứa ban trọng thưởng, nhưng thực lực của lũ man di này quá đỗi kinh hồn, muốn đoạt lấy ngôi đầu, e rằng khó tựa lên trời. Phen này, trẫm không tin ngươi vẫn chưa động lòng. Lúc này mới nghĩ đến chuyện phong thưởng, sớm cớ sao chẳng làm. Hoàng đế Nam Quốc luống cuống rồi.
Bắc Tuyên Quân, Trấn Bắc Đại Thống soái, đại quân do ngoại tổ phụ thống lĩnh lúc sinh tiền, đây chính là thực quyền chân chính. Có được đạo quân này, ta còn sợ gì ác phụ hoàng quý phi kia nữa. Bệ hạ, lời này là thật ư? Cắn câu rồi. Tuân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Được. Vậy tại hạ xin thử lại một phen. Tên tiểu tử không đánh mà hàng kia, ngươi vẫn còn to gan bước lên lôi đài sao, quả thực là kẻ không biết sống chết. Ta đây cũng chẳng buồn ức hiếp ngươi, đặc cách nhường ngươi xuất thủ trước. Vậy tại hạ đành khước từ bất cung. Tay chân gầy gò yếu ớt thế kia mà cũng bày đặt ra vẻ đường hoàng. Ây, chém vào chỗ này này, xuất thêm chút lực đi, chém vào đây. Chém chết ta xem nào. Cái gì? Là do chính miệng các hạ bảo ta chém đấy nhé. Diệp Vân lại có thể dùng một kiếm khiến Bạt Hổ Liệt phải. Bạt Hổ Liệt vốn là bậc bán bộ tông sư, vậy mà chẳng thể chống đỡ nổi một chiêu. Sao có thể như vậy được? Chẳng phải hắn đã bị ta nuôi thành phế vật rồi sao? Tốt, tốt lắm. Ta đã bảo lão cửu nhất định làm được mà. Xem ra ta đã quá xem thường hắn rồi. Muốn hạ Bạt Hổ Liệt căn bản chẳng cần đến chiêu thứ hai, một chiêu là quá đủ. Phụ thân, Diệp Vân thắng rồi, Diệp Vân thắng rồi. Nam Quốc Hoàng đế, các ngươi to gan lớn mật dám hạ sát Bạt Hổ Liệt hoàng tử, các ngươi muốn khai chiến với Tam Quốc chúng ta sao? Chư quốc tỷ võ, đao kiếm vô tình, sinh tử tự phụ. Hắn phải bỏ mạng là do học nghệ bất tinh. Chẳng lẽ các ngươi định lật lọng sao? Ngươi, Nam Quốc Hoàng đế, chớ vội đắc ý quá sớm. Phía sau Bạt Hổ Liệt còn có Đại Ngụy quốc, trong ba nước chúng ta, đây là quốc gia nhược tiểu nhất, Bạt Hổ Liệt cũng là kẻ yếu thế nhất trong ba người chúng ta. Mẫu thân, bọn họ nói không sai, Tiên Ti quốc và Chuẩn Cách Nhĩ quốc thực lực vốn vượt xa Đại Ngụy ta, kết cục sau cùng vẫn chưa thể định đoạt. Vân Nhi, ngươi quả thực thâm tàng bất lộ. Là bản cung đã nhìn lầm ngươi rồi. Đã vậy thì tới đây, các ngươi hãy cùng lên một lượt, ta không có nhiều thời gian. Cửu đệ, hãy cẩn trọng. Tiên Ti quốc và Chuẩn Cách Nhĩ vốn dĩ đều lấy Võ Trị quốc, hai kẻ này chính là những cao thủ đệ nhất của lưỡng quốc, quả không sai. Ô Nhĩ Phấn kia chính là đại hoàng tử của Chuẩn Cách Nhĩ vương quốc, xưa nay vốn nổi danh với sức mạnh vạn phu bất đương. Nghe danh thở mới lên một, hắn đã có thể nhấc bổng vào đồng trăm cân. Đến năm 8 tuổi đã có thể tay không xé xác mãnh thú, nay tuy tuổi đời còn trẻ đã đạt đến cảnh giới tông sư. Ba Nhĩ Đặc cùng hắn thực lực cũng chẳng hề kém cạnh. Cái gì? Hai người này không ngờ đều là bậc tông sư, hai vị tông sư liên thủ, Cửu hoàng tử e rằng khó lòng địch nổi. Diệp Vân, ngươi cũng quá đỗi tự phụ rồi. Nếu là đơn đả độc đấu, ngươi còn có phần thắng, nhưng ngươi lại muốn lấy một địch hai, thật là vô tri tột cùng. Diệp Vân, nếu như chàng thắng, thiếp nguyện gả cho chàng. Bệ hạ, xem ra ngài đối với Cửu hoàng tử vô cùng tin tưởng. Chỉ cần lão Cửu không nương tay, Nam Quốc ắt sẽ không bại. Vân Nhi, con cứ việc đại đảm mà đánh, dẫu có đánh chết cũng đã có phụ vương gánh vác. Đối phó với các ngươi chẳng cần dùng đến binh khí. Thiên hạ đồn rằng các ngươi lấy Võ Trị quốc, dân phong bưu hãn, nhưng bản hoàng tử đây cũng có chút am tường võ nghệ, liệu có gì không ổn chăng? Thật không biết sống chết. Cẩn thận. Toàn lực nhất kích của Ô Dũng không ngờ chỉ bằng một tay hắn đã có thể hóa giải. Lộ sơ hở rồi. Các ngươi cũng khá khen thay. Sao ngươi lại có thể mạnh đến bực này? Muốn học chăng? Dẫu muốn học, ta cũng chẳng dạy. Tỷ thí Chư quốc, ngươi đoạt khôi. Nam Quốc Cửu hoàng tử, Diệp Vân.
Tốt lắm, thắng rồi. Phụ thân, chúng ta thắng rồi, chúng ta thắng rồi. Thật là tốt quá, kẻ nào dám bảo Nam quốc ta không được. Nam quốc ta võ lực hưng thịnh. Nam quốc võ lực hưng thịnh. Mẫu thân. Kẻ nào nói các người đã thắng? Chớ có đắc ý quá sớm. Các người tưởng rằng thắng được trận tỷ võ này là có thể đoạt được quyền trấn binh trên con đường tơ lụa sao? Ta cho các người hay, chuyện đó tuyệt đối bất khả thi. Tên man di kia, ngươi có ý gì? Thuở đầu đôi bên đã giao ước rõ ràng, hễ Nam quốc ta thắng cuộc tỷ thí này thì quyền trấn binh trên con đường tơ lụa ắt thuộc về chúng ta, chẳng qua là lời giao kết suông, các người lại xem là thật sao? Ngươi đã là thứ họ muốn, vậy cứ giao quyền đồn trú tại Ti Chủ Chi Lộ cho họ đi, nhưng kỳ hạn chỉ trong 1 ngày. Sau 1 ngày, các ngươi buộc phải triệt binh, như thế cũng chẳng coi là chúng ta bội ước. Vô sỉ, thật là vô sỉ. Quy tắc của thế gian này vốn dĩ là kẻ mạnh làm tôn. Hừ, đợi đến khi các ngươi có thể chống đỡ nổi đá, đợi đại quân liên minh Tam Quốc chúng ta kéo đến, rồi hãng luận bàn phải trái. Phải chăng ta hạ thủ có phần nương nhẹ? Mau lui. Bẩm phụ hoàng, có cần truy kích? Chúng ta đã chót lỡ tay, sát hại nhầm hoàng tử Đại Ngụy Bạt Hỗ Liệt chỉ mạng một người, sự tình vẫn còn đường vãn hồi. Nếu nay tiếp tục hạ thủ với hoàng tử hai nước kia, ắt sẽ chọc giận cả Tam Quốc. Đến lúc đó, Nam quốc ta sẽ lâm vào hiểm cảnh vạn phần bất lợi. Cái giá đắt nhường này, Nam quốc ta e rằng khó lòng gánh vác nổi. Mong bệ hạ hãy suy xét kỹ lại. Được rồi, đừng nhắc đến những chuyện xúi quẩy này nữa. Lần này lão cửu đã thay Nam quốc ta đoạt lấy ngôi đầu. Công lao thật sự to lớn, trẫm nhất định phải trọng thưởng. Cho dù Tam quốc có lật lọng, chỉ cần có lão cửu ở đây, những thứ Nam quốc ta đã mất, chẳng lẽ trẫm lại không thể đoạt lại sao? Muốn đi sao? Nam quốc này là nơi các người muốn đến thì đến, muốn đi thì đi hay sao? Thật không ngờ, thế gian này, trên hàng cửu phẩm võ giả còn có 4 cảnh giới tông sư, Kim Cang, Chỉ Huyền và Vạn Tượng. Tên cửu hoàng tử Nam quốc Diệp Vân kia đã đánh bại 3 người chúng ta, thực lực của hắn ít nhất cũng đạt tới Kim Cang cảnh. Kim Cang cảnh. Kim Cang cảnh thì đã sao, hắn cũng chỉ là thân xác phàm trần, chẳng thể địch nổi thiên quân vạn mã. Đợi khi chúng ta trở về, sẽ xin phụ hoàng khởi binh san bằng Nam quốc. Được. Ngươi là kẻ nào? Ngươi là kẻ nào? Kẻ sát nhân chính là Hoa Khôi của Thính Vũ Lâu. Anh Điều. Ngươi nói sao? Ô Dũng Phấn nhi tử của ta đã bỏ mạng tại Nam quốc rồi sao? Quốc chủ, không chỉ riêng hoàng tử Ô Dũng Phấn mà cả Đại Ngụy quốc lẫn Tiên Tý quốc, 2 vị hoàng tử của hai nước đó khi đến tham gia tỷ võ cũng đều đã vong mạng tại Nam quốc. Chuyện này sao có thể như vậy được? Một Nam quốc lấy Văn Trị quốc vốn là nơi chúng ta hằng coi khinh, không ngờ lại có thực lực như vậy. Một Nam quốc nhỏ bé, thật là to gan lớn mật, lại dám sát hại nhi tử của ta. Vừa hay Tam quốc đang thiếu một cái cớ để hưng binh, nếu không khiến Nam quốc cắt nhượng 10 mấy tòa thành trì, chuyện này tuyệt đối không xong. Nam quốc kia cũng đừng hòng mong tưởng. Quyền trấn binh trên con đường tơ lụa, lập tức truyền tin cho Đại Ngụy quốc và Tiên Tý quốc. Ta muốn khiến Nam quốc phải diệt vong. Tuân lệnh. Ngươi làm tốt lắm. Điện hạ, đây đều là bổn phận của Thanh Điểu. Đây là cửu phẩm đại hoàn đan mà ta vừa mới luyện thành, chắc hẳn sẽ giúp ngươi đột phá Kim Cang cảnh. Đây chính là viên cửu phẩm đại hoàn đan, còn lợi hại hơn cả bát phẩm đại hoàn đan mà điện hạ đã ban cho Trương quản sự trước kia sao? Hương dược thật nồng đượm. Há miệng. Cảnh giới của ta không ngờ lại bắt đầu nới lỏng nhanh đến thế. Đa tạ điện hạ. Ngoại công, cuối cùng Tôn Nhi cũng có cơ hội rửa sạch hàm oan cho mẫu thân rồi. Diệp Vân, Diệp Vân.
Diệp Vân. Ta vốn tưởng rằng ngươi đã biết hối cải, nào ngờ tỉ thí vừa dứt, ngươi đã vội đến trốn Thanh Lâu tìm gặp Hoa Khôi, ở nơi này tiểu sắc bê tha, chẳng màng chính sự. Ta thật đã nhìn lầm ngươi rồi. Ta nhớ có người từng nói, sau khi đại hội tỉ thí kết thúc, nếu như ta thắng, sẽ gả cho ta. Lời hứa ấy nay còn tính chăng? Ngươi... Diệp Vân, ngươi chớ vội cho rằng tỷ võ đoạt khôi, cứu nguy cho Nam Quốc là có thể đắc ý vong hình. Nếu ngươi vẫn không bỏ thói cũ, ta nói cho ngươi hay, Ô Dũng Phấn và Ba Nhĩ Đặc trên đường hồi quốc đã bị phục kích thảm sát. Việc này đã khiến triều dã chấn động. Thân là hoàng tử Nam Quốc, há ngươi không biết vì bệ hạ mà phân ưu, vì Nam Quốc mà gánh vác sao? Chứ đâu phải vẫn còn tâm trí ở chốn này để cùng Hoa Khôi tình tự âu yếm. Điện hạ, ngươi có muốn? Hãy trả lời câu hỏi lúc nãy của ta, sao chàng bỗng trở nên ngang ngược đến vậy? Tất nhiên là vẫn giữ lời. Sao lại không hiểu chuyện đến thế? Nàng thừa biết rõ Thính Vũ Lâu là cơ ngơi của ta, Thanh Điểu này là Hoa Khôi của Thính Vũ Lâu, cũng là thuộc hạ dưới trướng ta. Gần đây nàng ta làm việc không tồi, ta chỉ ban chút khích lệ mà thôi, có điều chi không ổn sao? Không vấn đề. Lần sau chớ có đường đột quấy rầy ta, khi ta đang cùng Thanh Điểu nghị sự tại Thính Vũ Lâu. Xong rồi thì lượn đi. Rõ ràng là ta suýt chút nữa đã bắt gian tại giường, cơ sao giờ lại thành lỗi của ta? Lẽ nào lại có lý đó? Trước mặt ta giả vờ suốt mười mấy năm dòng, đến cả ta cũng bị hắn qua mặt. Mẫu thân, tại buổi thiết chiều ngày mai, phụ hoàng sẽ ban thưởng cho Diệp Vân. Nếu Diệp Vân được phụ hoàng trọng dụng, thì ngôi vị thái tử này, hạng công tử bột tầm thường. Chẳng qua chỉ biết chút võ biền mà thôi, chưa đủ sức gây nên sóng gió gì đâu. Yên Nhi, những năm qua, mẫu thân ở trong triều đã lôi kéo được không ít trọng thần. Buổi chiều sớm ngày mai, con chỉ cần công kích Diệp Vân, các vị trọng thần đều sẽ đứng về phía con. Ta không tin, chỉ dựa vào một mình hắn mà địch nổi cả triều văn võ. Yên Nhi, con phải ghi nhớ, vạn lần không thể để hắn đảm đương chức trấn Bắc Đại Nguyên Soái này. Một khi thực quyền rơi vào tay hắn, thì ngày lành của chúng ta e là cũng tận rồi. Được. Mẫu hậu, từ Ninh cung chúng ta, dược liệu dùng cho thái tử đã sắp cạn kiệt rồi. Lát nữa hãy sai hạ nhân bổ sung thêm vào kho. Căn bệnh trầm kha này của thái tử cần phải tăng thêm dược lượng, mới mong trị dứt điểm được. Tham kiến bệ hạ. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Bình thân. Tạ bệ hạ. Ngày hôm qua, cửu hoàng tử Diệp Vân, tại cuộc tỉ thí giữa chư quốc, đã vì Nam Quốc ta mà đoạt lấy ngôi đầu, lập nên đại công. Ngày hôm nay, chính là lúc trẫm thực hiện lời hứa của mình. Con bước lên đây. Phụ hoàng. Lão Cửu, trẫm sắc phong ngươi làm trấn Bắc Đại Nguyên Soái, ban cho đất phong Bắc Lương, tiếp quản 10 vạn Bắc Nguyên quân. Nhi thần tạ ơn phụ hoàng. Nắm được thực quyền trong tay, ta cuối cùng cũng có thể rảnh tay hành sự, điều tra rõ ẩn khúc về cái chết của mẫu thân năm xưa. Phụ hoàng, Nhi thần phản đối. Phụ hoàng, Nhi thần phản đối. Lão nhị, ngươi có điều gì dị nghị sao? Khởi bẩm phụ hoàng, Nhi thần nhận thấy Diệp Vân không thích hợp đảm đương ngôi vị trấn Bắc Đại Nguyên Soái, càng không đủ tư cách tiếp quản 10 vạn Bắc Nguyên quân. Ồ, phụ hoàng, Diệp Vân tuổi đời còn nhỏ, chim vừa mới mọc hết lông, nếu nhậm chức quá sớm, e rằng khó lòng phục chúng. Huống hồ Diệp Vân còn lui tới Thính Vũ Lâu, trốn trăng hoa phong nguyệt ấy để uống rượu vui chơi, thói ăn chơi trác táng vẫn chưa hề thay đổi, phóng đãng như thế. Sau khi nhậm chức, sao có thể thống lĩnh quân sĩ? Bởi vậy, thiết nghĩ nên bãi bỏ chức vị trấn Bắc Đại Nguyên Soái của Diệp Vân, nên chọn bậc hiền năng khác đảm đương.
Khởi bẩm bệ hạ, lời nhị hoàng tử nói rất chí lý. Diệp Vân tuy giúp Nam quốc ta thắng cuộc tỷ võ, song hành sự lại vô cùng hoang đường. Kẻ ấy vốn bất học vô thuật, chẳng những lập kỹ viện bên ngoài hoàng cung, lại còn nuôi dưỡng lũ hoa khôi, thậm chí còn dựng đạo quán, dưỡng đạo sĩ ngay trốn cung đình, để hạng công tử hoàn khố này làm trấn Bắc đại nguyên soái. E rằng tướng sĩ nơi Bắc cảnh khó lòng tâm phục khẩu phục. Quả đúng như vậy, thưa bệ hạ, chuyện bất phục vốn dĩ còn nhỏ, nhưng với bản tính phóng đãng của hắn, bệ hạ, thần e rằng Cửu hoàng tử đến Bắc Uyên quân, nhậm chức chưa đầy nửa năm, đã khiến quân kỷ của Bắc Uyên quân bị bại hoại hoàn toàn. Đến lúc đó, Bắc Uyên quân ta từ trên xuống dưới nhất nhất học theo thói xấu. Đội quân tinh nhuệ nhất của Nam quốc ta sẽ trở nên rời rạc như cát bỏng, sức chiến đấu giảm sút nghiêm trọng. Vì binh lực của Nam quốc ta, thần không tán thành việc này, khẩn xin bệ hạ suy xét. Các khanh, chẳng lẽ muốn trẫm phải nuốt lời hay sao? Thần không dám. Nếu như bệ hạ nhất quyết muốn phong Cửu hoàng tử làm trấn Bắc đại nguyên soái, thì cũng chẳng cần vội vã lúc này. Thần kiến nghị nên để ngài ấy lịch luyện 3 năm, mài giũa thêm tâm tính. Đợi đến khi Cửu hoàng tử vượt qua thử thách, lúc đó bàn chuyện phong thưởng cũng chưa muộn. Lưu thượng thư, sao ông không để lệnh lang nhà mình tới Bắc cảnh mà mài giũa tâm tính? Lưu thượng thư, sao ông không để lệnh lang tới Bắc cảnh rèn giũa tâm tính? Hừ, nhi tử của Lưu Nhị Hà ta, đứa nào cũng am tường lễ nghĩa, bụng đầy kinh luân, tiền đồ quan lộ rộng mở, tòng quân nhập ngũ, chẳng phải là đại tài tiểu dụng sao? Ta thấy là do không chịu nổi gian khổ nơi quân ngũ thì có. Ngươi chớ có hồ ngôn loạn ngữ. Suýt nữa thì quên mất, đại công tử nhà ông còn đang bận rộn nạp thiếp thất thứ 3 kia mà. Còn như thứ tử của ngươi, suốt ngày ở trong phủ vui đùa cùng luyến đồng, quả là bụng đầy kinh luân, thông hiểu lễ nghĩa, hiểu biết không ít về cái học vấn đoạn tụ chi bích kia nhỉ. Chẳng ngờ lão Cửu này võ công siêu quần, đến cả khẩu tài cũng thuộc hạng nhất lưu. Ngươi Diệp Vân, đây là trốn triều đường, sao ngươi dám thốt ra những lời uế tạp như thế? Tôn đại nhân, ngài nói ta không xứng đảm đương chức trấn Bắc đại nguyên soái, vậy thì cứ để lệnh lang của ngài đứng ra cầu xin đi. Có điều, lệnh lang lại chính là khách quen của Thính Vũ lâu ta đấy. Hắn vẫn còn ghi nợ chỗ ta 20 vạn lượng bạc. Ta thấy lão nhân gia ngài chi bằng hãy thay hắn hoàn trả nợ nần rồi hãy nói tiếp. Ngươi nói xem, sau khi đại hội tỷ võ Trư quốc kết thúc, ta đến Thính Vũ lâu ẩm tửu tác lạc, ngươi tận mắt nhìn thấy sao? Thuộc hạ của ta đã nhìn thấy, vậy thuộc hạ của ngươi có tận mắt nhìn thấy ta ở Thính Vũ lâu ẩm tửu tác lạc? Thuộc hạ của ta đã tận mắt chứng kiến ngươi bước vào Thính Vũ lâu, lẽ nào bấy nhiêu còn chưa đủ sao? Chữ nghĩa ngươi học e rằng đã trôi tuột cả vào bụng rồi. Ngươi nói vậy là có ý gì? Khắp trốn kinh thành này, giới vương tôn quyền quý đều tỏ tường Thính Vũ lâu chính là sản nghiệp của ta. Việc ta lui tới Thính Vũ lâu cũng có thể là tra xét sổ sách, đốc thúc hạ nhân, cơ sao cứ nhất thiết phải là ẩm tửu tác lạc chứ? Ngươi đâu có tận mắt chứng kiến. Sau khi ta bước vào, vô bằng vô cứ, dám cả gan vu miệt trung lương, ta sẽ bẩm báo phụ hoàng, khép ngươi vào tội phỉ báng. Ta có thể làm chứng. Ta có thể làm chứng, Diệp Vân sau khi bước vào Thính Vũ lâu chỉ lo liệu sự vụ, tuyệt nhiên không hề ẩm tửu tác lạc. Bất luận thế nào, Diệp Vân thân là hoàng tử bản triều, lại dám lập biệt viện bên ngoài cung cấm, hòng thỏa mãn thú vui riêng, hành sự hoang đường, thương phong bại tục. Diệp Vân phẩm hạnh đê hèn, bản tính khó rời, chức vị trấn Bắc đại nguyên soái này, nếu giao cho hắn đảm đương, vẫn là điều bất cập. Phụ hoàng, nhi thần thiết nghĩ, Thính Vũ lâu do Cửu đệ khai trương, danh tiếng lẫy lừng khắp kinh thành, mỗi ngày thu lợi ngàn vàng, lại nộp thuế đủ đầy. Nay quốc khố Nam quốc ta đang lúc hư hao, sản nghiệp của Cửu đệ
cũng xem như đã vì Nam quốc ta tận hiến một phần sức lực. Giá như cửu đệ có thể thu liễm lại tính khí khi xưa, chưa hẳn đã không thể đảm đương chức vị trấn Bắc đại nguyên soái. Đại ca nói chí lý, cửu đệ tài ba hơn tất thảy chúng thần, đệ ấy hoàn toàn xứng đáng với trọng trách này. Bẩm bệ hạ, quả đúng là vậy. Tại đại hội tỷ võ, Cửu hoàng tử đã đánh bại liên minh ba nước, nhất minh kinh nhân, điều đó đủ để minh chứng cho tài năng của ngài ấy. Ví thử Cửu hoàng tử có thể cải quá tự tân, ngày sau ắt sẽ là giường cột của Nam quốc ta. Khởi bẩm bệ hạ, thần cũng cho rằng nên ban cho Diệp Vân một cơ hội. Lão Cửu, bản tính của con thế nào lẽ nào trẫm lại không rõ? Trẫm biết, hết thảy những gì trước đây đều là con giả vờ. Trẫm tin tưởng con. Cha con Từ Quốc công này, ngày thường chẳng phải đối với tên công tử bột này cực kỳ chán ghét sao? Cơ sao đột nhiên lại lên tiếng bênh vực hắn? Không ổn, tuyệt đối không thể để Diệp Vân toại nguyện. Phụ hoàng, không thể ban thưởng cho Diệp Vân, đủ rồi. Kể từ hôm nay, Diệp Vân chính là Bắc Lương đại nguyên soái, thống lĩnh 10 vạn quân Bắc Biên, trấn thủ biên cương Bắc Lương. Trẫm ý đã quyết, không cần nghị luận thêm. Chư khanh còn việc gì cần khởi tấu không? Thần có việc khởi tấu. Nói đi. Dạ, là về chuyện hôn sự giữa Cửu hoàng tử và tiểu nữ. Dạ, là về chuyện hôn sự giữa Cửu hoàng tử và tiểu nữ. Phụ thân, Cửu hoàng tử và tiểu nữ Từ Chi Tuyết vốn có hôn ước từ thuở nhỏ, nay đôi bên đã đến tuổi thành thân. Thần khẩn xin bệ hạ sớm ngày định liệu việc đại hỷ cho hai đứa. Được. Đã như vậy, lão Cửu à, các con hãy chọn ngày lành, sớm ngày thành hôn đi. Thật kỳ quái. Trước đây Từ Quốc công chẳng phải luôn tìm đủ trăm phương ngàn kế, chẳng phải trước kia từng ngăn trở hôn sự này sao? Cơ sao hiện giờ lại vội vã gả Từ Chỉ Tuyết đi như vậy? Điều này thì ngươi không hiểu rồi. Cửu hoàng tử sau này chính là trấn Bắc đại nguyên soái, phẩm hàm chẳng hề thua kém Từ Quốc công, lại còn tinh thông tuyệt thế võ công. Đây đúng là một bậc hiền tế rồng phượng đó. Chẳng trách người ta là Từ Quốc công, quả nhiên gừng càng già càng cay. Khởi bẩm bệ hạ, nay lũ Man Di Tam quốc đã bội ước, không cho Nam quốc ta đóng quân trên con đường tơ lụa. Và lại, hoàng tử Tam quốc lại bỏ mạng tại Nam quốc ta, e rằng sẽ khiến Tam quốc phẫn nộ. Nay việc cấp bách trước mắt là phải giải quyết hai chuyện này, chứ không phải mấy chuyện nhi nữ tình trường. Lão Cửu, con thấy thế nào? Đại ca. Lão đại, lão đại. Lão đại, lão đại. Phụ hoàng, nhi thần e rằng không thể, chẳng thể hầu hạ, tận hiếu bên cạnh phụ hoàng được nữa. Ngôn nhi. Thái tử Diệp Ngôn chi thiên tư xuất chúng, 3 năm trước được hoàng đế Nam quốc trọng dụng, nào ngờ thiên đấu anh tài, 1 năm trước đột ngột lâm trọng bệnh, quanh năm liệt giường, cuối cùng bệnh nhập cao hoang, nửa năm sau liền tạ thế. Những gì hệ thống mô phỏng sắp ứng nghiệm thật rồi. Thái y, chuyển thái y, chuyển thái y, mau chuyển thái y. Thái y, mau lên. Bệ hạ, trọng bệnh của thái tử đã xâm nhập tâm mạch, e rằng khó lòng qua khỏi ngày hôm nay.
Ngươi nói cái gì? Chẳng lẽ không còn cách nào khác hay sao? Bệ hạ, Tần đã tận lực rồi. Đồ dung tài vô dụng. Phụ hoàng, xin cho nhi thần thử một phen. Ngươi, đến cả danh y giỏi nhất kinh thành cũng đều bó tay chịu trói. Một kẻ trác táng như ngươi thì hiểu gì về y thuật? Đây chính là hồi xuân đan. Mau cho đại ca phục hạ là được. Này, Diệp Vân. Ngày thường đệ tự mình chế luyện mấy thứ đan dược vô dụng này thì thôi đi, lại còn dám mang ra cho người khác dùng. Đệ muốn tiễn đại ca sớm lên đường sao? Ngươi dám đánh ta, kẻ không hiểu chuyện, chớ có đa ngôn. Ngươi, phụ hoàng, ngươi xem hắn. Thôi được rồi. Đã không còn cách nào khác. Vậy cứ thử theo phương pháp của lão Cửu xem sao. Tuân mệnh. Ngôn nhi, con thấy trong người thế nào? Con cảm thấy đã nhẹ nhõm hơn nhiều. Khởi bẩm bệ hạ, bệnh tình của thái tử quả thực đã thuyên giảm không ít. Lẽ nào lại như vậy? Thứ đan dược vớ vẩn hắn tự chế, vậy mà thực sự có hiệu nghiệm sao? Thật không ngờ Cửu hoàng tử chẳng những tinh thông võ nghệ mà y thuật cũng thật cao minh. Căn bệnh này của thái tử đã chữa trị suốt 2 năm dòng, vốn dĩ ngày một trầm trọng, chưa từng thấy khởi sắc. Cửu hoàng tử quả thực là thần nhân. Đa tạ Cửu đệ, chút công mọn không đáng nhắc tới. Vừa hay chỗ đệ vẫn còn dư lại vài viên đan dược, chẫm suýt nữa thì quên mất. Trong nội dung mô phỏng của hệ thống, lão Cửu không chỉ là đệ nhất kiếm tiên của Nam Quốc. Xem ra Bình Nhật nó không phải làm bừa mà là thực sự đang luyện đan. Trước đây trẫm đã trách lầm nó rồi, không ngờ chàng còn có bản lĩnh này. Thuốc đại ca dùng hàng ngày là do từ Ninh cung ban xuống phải không? Diệp Vân, đệ có ý gì? Diệp Vân, ngươi có ý gì? 2 năm trước, đại ca đột nhiên lâm bạo bệnh. Lương y khắp thành thảy đều thúc thủ vô sách. Kể từ khi linh dược từ Từ Ninh cung ngày qua ngày đưa vào miệng đại ca, bệnh tình của huynh ấy lại càng thêm trầm trọng. Diệp Vân, ngươi đang hoài nghi mẫu thân ta sao? Ngươi đừng quên, thở nhỏ là ai đã dưỡng dục ngươi? Là mẫu thân ta, cũng chính là mẫu thân của ngươi. Ngươi muốn làm kẻ vong ân phụ nghĩa, hạng sói mắt trắng sao? Lúc này đừng lấy đạo nghĩa ra mà ép người. Ta vốn là kẻ thích luận sự theo lẽ thực. Nay thân thể của đại ca, sự tình đã xảy ra sai sót, Từ Ninh cung các người cũng phải gánh vác phần nào trách nhiệm. Cửu đệ, Hoàng quý phi vốn đắc sủng nơi phụ hoàng. Tuy không phải hoàng hậu nhưng còn hơn cả hoàng hậu, chính là chủ nhân của hậu cung. Huống hồ Bình Nhật bà ấy đối đãi với ta không hề bạc bẽo, lẽ nào lại làm ra loại chuyện này sao? Ngươi vốn chẳng phải do bà ta thân sinh, sao ngươi có thể quả quyết như vậy? Chuyện này, phụ hoàng, mẫu thân nhi thần chính là vị quý phi được người sủng ái nhất, con người của nàng ấy, người là bậc hiểu rõ nhất, nàng ấy tuyệt đối không bao giờ làm ra những chuyện như thế này. Trương Huyền, Hoàng quý phi vốn là chủ hậu cung, vị cao quyền trọng, nếu không có mệnh lệnh của ngài, bọn ta chẳng ai dám khinh suất động thân. Lão đại, chuyện này, nếu đúng như lời lão Cửu nói, quả thực có vài phần luẩn khúc. Vậy trẫm sẽ đích thân tới dược phòng Từ Ninh cung, xem xét một phen. Nương, nương, mẫu hậu, không xong rồi, đại sự không ổn rồi, chuyện gì mà con lại hốt hoảng đến thế? Phụ hoàng đã bắt đầu nghi ngờ người rồi, người đang dẫn theo tùy tùng đến khám xét dược phòng của Từ Ninh cung, khi nào thì tới? Bẩm, hiện đã đang trên đường tới đây rồi. Tất cả dừng hết mọi việc trên tay lại cho ta, mau lên. Đem tất cả những thứ này đổ hết đi cho ta, phải xử lý cho thật sạch sẽ, không được để lại dấu vết. Con không mau đi. Nhanh lên. Nhanh tay lên.
Ôi chao, mau lên đưa cho ta. Mau, mau đem thứ đó. Mau lên. Tất thảy hãy xử lý cho sạch sẽ. Muốn xử lý sạch sẽ thứ gì? Bệ hạ. Bệ hạ. Phụ hoàng. Bệ hạ. Sao người lại ngự giá đến đây? Ngươi vừa nói, muốn xử lý sạch sẽ thứ gì hả? Hử. Nói đi chứ. Nói. Bệ hạ. Khởi bẩm bệ hạ, sứ thần Tam Quốc đã tới, bẩm rằng có yếu sự cầu kiến để thương nghị. Hừ. Vừa rồi không tới, lại cố tình chọn ngay lúc này. Thôi bỏ đi, lát nữa ta sẽ trừng trị các ngươi. Hoàng đế Nam Quốc. 3 vị hoàng tử của Tam Quốc chúng ta đều đã bỏ mạng tại Nam Quốc của ngài. Sự việc lần này, ngài nhất định phải cho chúng ta một lời công đạo. Chư quốc tỷ võ, vốn dĩ đao kiếm vô nhãn, sinh tử tự phụ. Bọn họ vong mạng. Việc này quyết chẳng thể oán trách ai. Huống hồ chính các ngươi đã bội ước trước. Rõ ràng đã thương nghị thỏa đáng, chỉ cần giành phần thắng trong trận tỷ võ, quyền đồng trú binh mã trên con đường tơ lụa sẽ thuộc về phe ta. Thế nhưng các ngươi thì sao? Ngôn nhi vô tín. Hừ. Bất luận thế nào, các ngươi đều phải trả giá cho cái chết của 3 vị hoàng tử phe ta, bằng không thì chớ trách liên minh 3 nước chúng ta động đao binh với các ngươi. Không sai. Chuyện này, Nam Quốc các người cần phải cắt đất bồi thường, các người phải bồi hoàn cho Đại Ngụy ta 5 tòa thành trì. Các người phải bồi hoàn cho Đại Ngụy ta 5 tòa thành trì. Hoàng tử Ba Nhĩ Đặc vốn là vị hoàng tử được Tiên Ti quốc chủ sủng ái nhất, các người ít nhất phải bồi hoàn cho Tiên Ti quốc ta 15 tòa thành trì. Hoang đường. Các ngươi tỷ võ đã bại, đã không chịu nhận thua thì chớ, lại còn tham lam vô độ, ép chúng ta cắt đất bồi thường. Quả là vô liêm sỉ. Phải lắm. Các ngươi rốt cuộc có còn biết đến đạo lý hay không? Đạo lý ư? Binh mã chính là đạo lý lớn nhất trên thế gian này. Nếu các ngươi không chịu bồi thường, thì hãy đợi đại quân liên minh Tam Quốc cùng nhau san phẳng Nam Quốc đi. Ngươi. Bệ hạ, binh lực của liên minh Tam Quốc vừa xa Nam Quốc chúng ta, nếu mạo phạm Tam Quốc, hậu quả thực khôn lường. Chi bằng cứ ưng thuận điều kiện của họ, coi như là kế hoãn binh. Phải đó, tâu bệ hạ, lời Tôn đại nhân nói rất có lý, điều kiện hà khắc nhường ấy mà các ngươi cũng dám ưng thuận, đầu óc hai ngươi mụ mẫm cả rồi sao? Hay là các ngươi đã nhận lợi lộc gì từ bọn chúng? Ngươi. Diệp Vân, ngươi chớ có vu khống trung thần. Vậy ngươi nói xem nên định liệu thế nào nếu đại quân liên minh Tam Quốc áp sát biên cương ta? Nam Quốc ta biết lấy gì để chống đỡ hậu quả này, ngươi có gánh vác nổi chăng? Bẩm phụ hoàng, việc này xin giao cho nhi thần lo liệu, ta ngược lại muốn xem thử lão cửu sẽ xử trí việc này ra sao. Được. Ngươi bảo muốn Nam Quốc ta cắt đất bồi khoản. Phải thì đã sao, việc này các ngươi chỉ còn đường ưng thuận mà thôi, bằng không cái giá phải trả. Nam Quốc các ngươi e là gánh không nổi đâu. Phải đấy, tiểu tử. Mau mau ký vào hòa ước cắt đất bồi thường đi. Sau đó hãy dâng lên mỹ nữ của Nam Quốc các ngươi. Đêm đến dâng lên rượu ngon thức lạ, hầu hạ chúng ta cho chu đáo. Đợi lúc hồi chiều, họa trang chúng ta còn ở trước mặt quốc chủ, nói đỡ cho các ngươi vài lời. Đêm nay cứ để đệ nhất mỹ nhân Nam Quốc các ngươi đến bồi tiếp chúng ta đi. Thật hoang đường. Kiếm đâu? Ngươi toàn làm gì? Ngươi to gan dám sát hại sứ thần ba nước.
Hoàng tử của các ngươi ta còn dám lấy mạng. Khu khu vài tên sứ thần, cơ sao lại không thể giết? Ngươi giỏi lắm. Phen này Nam Quốc các ngươi, đừng hòng đoạt được quyền đồn trú trên con đường tơ lụa. Vậy sao? Xin tha mạng, ta đi ngay đây, ta lập tức đi ngay. Tha mạng, xin tha mạng. Diệp Vân, ngươi điên rồi sao? Lưỡng quốc giao tranh, bất trảm lai sứ, sát hại sứ thần. Đây chính là đại kỵ đó. Nếu bọn chúng biết điều đạo lý, quả thực có thể tha mạng. Nhưng chúng lại cứ thích ngông cuồng trước mặt ta, nên đã xử lý rồi, chẳng lẽ còn giữ lại đón Tết sao? Ngươi! Bệ hạ, Cửu hoàng tử lạm sát sứ thần, đây quả là đại tội. Nếu Tam quốc trách tội, Nam quốc ta khó lòng đối phó, khẩn xin bệ hạ nghiêm trị, xin bệ hạ nghiêm trị. Xin bệ hạ nghiêm trị. Không ổn rồi, Diệp Vân hành sự vẫn quá đỗi xung động. Lão Cửu, ngươi hãy cho trẫm một lời giải thích. Phụ hoàng, Tam quốc vốn dĩ bội ước thất tín, ngay từ thuở đầu, chúng đã chẳng hề có ý định để ta đóng quân tại con đường tơ lụa, nay lại càng được đằng chân lân đằng đầu, tham lam vô độ, ép chúng ta phải cắt đất bồi thường. E rằng dã tâm của chúng là nhắm vào toàn bộ Nam quốc ta. Ý con là Tam quốc muốn thôn tính Nam quốc chúng ta. Phụ hoàng, Tam quốc ngày càng ngang ngược hống hách. Cứ thế này chỉ khiến Nam quốc ta thêm phần bị động. Bị chúng tằm ăn dâu, gặm nhấm sạch xưa, chỉ là chuyện sớm muộn mà thôi. Lão Cửu, con có lương kế gì không? Từ xưa đến nay, đối phó ngoại địch, cách thức trực tiếp và hiệu quả nhất chính là lấy võ trấn áp. Huống hồ chi, con đường tơ lụa, hệ trọng đến mệnh mạch kinh tế của Nam quốc ta, bất luận thế nào cũng phải đoạt lấy cho bằng được. Hừ, nói thì dễ dàng lắm, nay con đường tơ lụa Tây vực đang có trọng binh của Tam quốc trấn giữ, nếu cưỡng ép đóng quân tất sẽ bị Tam quốc đồng loạt vây đánh. Bọn họ có thể vây đánh, chẳng lẽ chúng ta không thể phản kích sao? Phản kích? Hừ. Ngươi định phản kích thế nào đây? Phụ hoàng, Nhi thần nguyện thống lĩnh 5.000 tinh kỵ, tiến về con đường tơ lụa, đoạt lấy quyền đồn trú. Nếu gặp kẻ kháng cự, dùng vũ lực trấn áp. Nếu gặp kẻ kháng cự, dùng vũ lực trấn áp. 5.000 tinh kỵ. Con đường tơ lụa Tây vực hiện do 3 nước chia nhau đồn trú, mỗi nước 2 vạn đại quân, gộp lại ắt là 6 vạn, con chỉ dùng 5.000 tinh kỵ, làm sao địch nổi 6 vạn đại quân kia? Xin phụ hoàng an tâm, Nhi thần tự có tính toán. Tốt lắm, quả không hổ là hảo hoàng nhi của trẫm, quả là có dũng khí. Ngũ thiên tinh kỵ e rằng hơi ít, trẫm cấp cho con 2 vạn. Bẩm phụ hoàng, không cần đâu, nếu phải động đến 2 vạn tinh kỵ thì quả là quá để cao Tam quốc bọn chúng rồi. Để đối phó với chú binh của Tam quốc, chỉ cần ngũ thiên tinh kỵ là đủ. Ngài ấy điên rồi sao? Dẫu Cửu hoàng tử võ công có cao cường đến đâu, chỉ dựa vào ngũ thiên tinh kỵ làm sao có thể địch lại đội quân Tam quốc lên tới lục vạn chú binh cơ chứ? Phải đó, cục diện này biết ứng phó ra sao đây? Lão Cửu tột cùng cậy vào đâu mà tự tin đến vậy? Thôi vậy, để trẫm xem thử. Lão Cửu tột cùng còn có thể mang đến cho trẫm kinh hỉ gì nữa đây? Hay lắm. Nếu ngươi đã có đảm phách bực này, vậy trẫm sẽ tin ngươi một phen. Mẫu thân, người xem Diệp Vân kia đang toan tính điều chi, chỉ mang theo 5.000 tinh kỵ mà dám cả gan đi đoạt lấy quyền đồn trú trên con đường tơ lụa Tây vực. Hắn toan tính điều chi, ta nào có hay, ta chỉ biết rằng hắn nay rất được bệ hạ trọng dụng. Hơn nữa, tên nhãi danh đó dường như đã phát giác ra chuyện năm xưa. Nếu không nhờ sứ thần 3 nước đến kịp lúc, chúng ta đã tận số rồi. Vậy bước tiếp theo, chúng ta nên ứng phó ra sao? Nay Diệp Vân đang đắc thế, lại nắm giữ thực quyền, quả thực không dễ đối phó nữa. Nếu không mau chóng trừ khử hắn, rằng kẻ phải bỏ mạng chính là chúng ta. Hắn chẳng phải sắp xuất hành sao? Nhân khoảng thời gian hắn rời đi này, chừng ấy đã đủ để hành sự được nhiều việc rồi. Mẫu thân, người định làm gì? Hắn hiện giờ có bệ hạ đứng sau bảo chứng, đừng nói là con, ngay cả ta cũng khó lòng động đến hắn. Nay chỉ còn duy nhất một cách để thực sự trừ khử hắn, vĩnh viễn trừ hậu họa. Là cách gì ạ? Đã vậy, nếu thân là hoàng tử mà con không đối phó được hắn, thì hãy trở thành hoàng đế. Hoàng đế? Nhưng hiện tại, ngay cả vị trí chữ quân con còn chưa nắm giữ, cứ yên tâm. Mọi sự cứ giao cho mẫu thân, đại kế này cũng đã đến lúc phải thực thi rồi.
Diệp Vân. Đêm đã khuya thế này còn tìm tới ta, chắc hẳn là có chuyện. Diệp Vân. Chàng thật sự quyết định đi sao? Sao vậy? Nàng đang lo lắng cho ta đó ư? Ai thèm lo cho chàng chứ? Chàng chỉ mang theo 5.000 tinh kỵ mà đã dám đi đoạt lấy binh quyền trấn thủ con đường tơ lụa. Chàng có biết việc này vô cùng hung hiểm không? Nếu để Tam Quốc còn lại hay biết, tất hẳn bọn chúng sẽ ở dọc đường bố trí mai phục. Thiếp không muốn đôi ta chưa kịp thành thân, chàng đã phải bỏ mạng nơi dọc đường. Nói đi nói lại, chẳng phải nàng vẫn là đang lo lắng cho ta sao? Lo lắng cho sự an nguy của phu quân tương lai. Thiếp chẳng thèm quản chàng nữa. Anh Điều. Mọi sự đã chuẩn bị chu tất chưa? Tuân theo lời dặn của điện hạ, vạn sự đều đã sẵn sàng. Thật là quá quắt. Một tiểu quốc phương Nam nhỏ bé lại dám sát hại 3 vị sứ thần của ta. Quốc chủ, kẻ đã hạ sát sứ thần Tam Quốc chúng ta chính là Cửu hoàng tử Nam Quốc. Diệp Vân, xem ra kẻ trước đây đã sát hại 3 vị hoàng tử của Tam Quốc ta cũng chính là hắn. Diệp Vân. Hừ, khá khen cho một Diệp Vân. Quốc chủ, vừa có tin báo về. Diệp Vân muốn thống lĩnh 5.000 tinh kỵ nhằm đoạt lấy binh quyền trấn giữ con đường tơ lụa. Hơn nữa, hắn còn nói đối phó với chú quân Tam Quốc ta chỉ cần 5.000 tinh kỵ là đủ. Diệp Vân kia thật chẳng để Tam Quốc chúng ta vào trong mắt. Quốc chủ, hắn đã tự phụ như thế, ta sẽ khiến hắn có đi mà không có về. Truyền tin cho hai nước còn lại trên con đường tơ lụa Tây vực, mỗi bên tăng phái 1 vạn quân trấn giữ. Đồng thời, tại yếu đạo, trên con đường tơ lụa, mai phục sẵn quân mã, ôm cây đợi thỏ. Bất luận thế nào cũng phải lấy mạng Diệp Vân để báo thù cho 3 vị hoàng tử. Quốc chủ, nếu làm như vậy chính là 9 vạn chú quân, dùng 9 vạn chú quân đối phó với 5.000 tinh kỵ. Liệu có phải là đại tài tiểu dụng quá chăng? Nam Quốc có câu cổ ngữ rằng sư tử vô thỏ cũng phải dốc toàn lực. Tên Diệp Vân kia chính là cậy vào võ công cao cường mới dám tự phụ đến thế. Ta chính là muốn cho hắn biết, dẫu có bản lĩnh cũng không địch nổi thiên quân vạn mã. Chỉ cần đại quân phàm nhân vây hãm, ắt có thể khiến hắn táng mạng. Bệ hạ, 5.000 tinh kỵ do đích thân Cửu hoàng tử thống lĩnh đã khởi hành rồi. Trương Huyền, Hanh hãy điều động thêm 5 vạn tinh kỵ. Đợi khi lão Cửu cầu viện, lập tức tức tốc đến ứng cứu. Lão Cửu có lòng tin, lại thêm đảm lược, quả là điều đáng mừng. Song nếu lỡ xảy ra chút sơ suất nào, đó sẽ là tổn thất khôn lường đối với Nam Quốc, cũng là của Nam Quốc ta. Thật là một đòn đả kích khó lòng gánh vác. Chẳng thể ngờ tới nay bệ hạ đối với Cửu hoàng tử lại trọng vọng đến nhường này. So với đãi ngộ của thái tử, quả thực có phần hơn chứ chẳng kém. Tuân lệnh. Mẫu thân, Diệp Vân đã rời khỏi kinh thành rồi. Vậy tiếp sau đây chúng ta nên hành sự thế nào? Bất tất phải làm gì cả. Báo. Quốc chủ, tại vùng lân cận con đường tơ lụa Tây vực đã phát hiện tung tích quân đội Nam Quốc. Hừ, cuối cùng cũng đã tới. Truyền lệnh ta, binh sĩ Nam Quốc, bất luận là ai, thảy đều giết không tha. Tuân lệnh. Báo. Khởi bẩm, 5.000 tinh kỵ Nam Quốc không rõ vì sao đột ngột rút quân. Chẳng phải ta đã bày sẵn mai phục rồi sao? Sao chúng lại không trúng kế? Quốc chủ, không rõ nguyên do, nhưng dường như Diệp Vân đã nhận ra trận địa mai phục của chúng ta. Tên Diệp Vân này hành sự quả thật vô cùng cẩn trọng. Xong, đã dấn thân đến đây thì đừng hòng rời đi. Truyền lệnh ta, lập tức truy kích, tuyệt đối không để một kẻ nào tẩu thoát. Tuân lệnh. Báo. Quốc chủ, 5.000 tinh kỵ do Diệp Vân thống lĩnh luôn né tránh, không chịu nghênh chiến với quân ta. Tên Diệp Vân này chẳng phải từng nói để đối phó với Tam Quốc chúng ta chỉ cần 5.000 tinh kỵ thôi sao? Cơ sao hiện giờ lại chỉ biết tháo chạy thục mạng, thật đúng là hạng nhát gan. Điện hạ, vì sao chúng ta cứ mãi lánh chiến? Cứ thế này làm sao đạt được quyền trấn binh trên con đường tơ lụa? Nhẩm tính lại, thời cơ cũng đã đến lúc. Đã tới lúc chúng ta phản kích. Ngươi lui xuống trước đi. Tuân lệnh. Điện hạ, thuộc hạ đã hoàn thành sứ mệnh. Chuyện tiếp theo, bên đó đành trông cậy cả vào ngài. Quốc chủ, quốc chủ, quốc chủ. Quốc chủ, đại sự bất diệu rồi. Cớ sao lại hoảng hốt như vậy? Nói 10 vạn đại quân Bắc Uyên do Diệp Vân thống lĩnh đang rầm rộ tiến về phương Bắc, nhắm thẳng vào kinh đô nước ta mà tới. Cái gì?
Diệp Vân chẳng phải đang ở con đường tơ lụa Tây vực sao? Sao hắn lại có thể xuất hiện ở phương Bắc được? Thần cũng không rõ. Thưa quốc chủ, quân Bắc Tuyên thế như trẻ tre, hiện đã liên tiếp hạ được 15 tòa thành trì rồi, chỉ còn một bước nữa là sẽ công phá vào kinh đô của chúng ta. Chỉ vỏn vẹn 10 vạn quân Bắc Uyên mà các ngươi cũng không ngăn cản nổi sao? Quốc chủ, quân Bắc Uyên lấy 1 địch 10. Thực lực của Diệp Vân lại vô cùng đáng sợ. Hắn cực kỳ tinh thông việc bày binh bố trận, chúng thần thực sự không tài nào chống đỡ nổi. Phế vật, thảy đều là phế vật. Quốc chủ, quân Bắc Uyên sắp sửa đại binh áp sát chân thành, chúng thần biết phải liệu tính thế nào đây? Chúng thần biết phải liệu tính thế nào đây? Tử thủ kinh thành, lập tức phát tín cầu viện hai nước còn lại. Tuần lệnh, nay mới cầu viện sao? Muộn rồi. Người đâu? Đừng phí công gào thét nữa, quân đội của ngươi thảy đều đã quy hàng. Ngươi rốt cuộc đã dùng thủ đoạn gì? Chẳng phải ngươi đã dẫn 5.000 tinh kỵ tiến về con đường tơ lụa Tây vực rồi sao? Kẻ nào bảo ngươi rằng những gì mắt trần mắt thịt nhìn thấy đều là sự thật? Đó chẳng qua chỉ là kế che mắt thế gian mà thôi. Nếu không làm như vậy, sao có thể dẫn dụ sự chú ý của ngươi xuất kích tất thắng sao? Thì ra kẻ dấn thân vào con đường tơ lụa Tây vực vốn dĩ chẳng phải là ngươi. Liên minh Tam Quốc các ngươi chẳng phải luôn muốn nhắm vào Nam Quốc ta sao? Vậy ta sẽ tiêu diệt một nước của các ngươi trước. Có như vậy, áp lực đè nặng lên Nam Quốc ta mới được giảm bớt. Đối phó với lũ ngoại bang các ngươi, phương kế trực diện và hiệu quả nhất chính là lấy võ lực mà trấn áp. Ngươi thật bỉ ổi, bỉ ổi. Khi liên minh Tam Quốc các ngươi mưu đồ nhắm vào Nam Quốc ta, há chẳng phải cũng là hèn hạ sao? Huống hồ binh pháp vốn dĩ là đạo ngụy trá. Đây chính là xuất kỳ chế thắng. Lên, hoàng quân xông lên, giết chết hắn cho ta. Kể từ hôm nay, thế gian không còn nước chuẩn cách nhĩ nữa. Điện hạ uy vũ. Tốt lắm. Lão cửu này quả là một chiêu thanh đông kích tây tuyệt diệu, lấy việc đoạt quyền trấn binh tơ lụa làm mồi nhử, chớp mắt đã xoay chuyển tình thế, tiêu diệt cả nước chuẩn cách nhĩ rồi. Bệ hạ, Cửu hoàng tử hành sự như vậy, liệu có tính là tự ý xuất binh? Chuyện đó vô phương. Trẫm tin rằng đợi đến khi lão cửu trở về, nhất định sẽ cho trẫm một lời phân trần thỏa đáng. Chuẩn cách nhĩ quốc vốn là cường quốc, có thực lực đáng gờm nhất Tam Quốc, bình định được chuẩn cách nhĩ, chẳng những giải tỏa áp lực cho Nam Quốc ta, mà còn khiến hai nước kia phải khiếp sợ. Bất luận thế nào, đây cũng là một kiện kỳ công. Đợi lão cửu hồi cung, trẫm nhất định sẽ trọng thưởng. Bệ hạ. Khởi bẩm bệ hạ, thái tử đột nhiên lâm bạo bệnh, thổ huyết không ngừng, e là tính mạng đã nguy tại đán tịch. Cái gì? Ngôn nhi. Thái y, mau chuyển thái y. Bệ hạ, thái tử bệnh nhập cao hoang, e là khó lòng qua khỏi ngày hôm nay. Cái gì? Chứng bệnh này của thái tử e rằng chỉ có Cửu hoàng tử mới có thể cứu chữa, nhưng Cửu hoàng tử đang chinh chiến phương xa, muốn tức tốc hồi kinh cũng phải mất 15 ngày dòng dã. Giá như lão cửu có mặt ở đây thì tốt biết mấy. Ngôn nhi, con còn lời nào muốn tâu với trẫm nữa chăng? Phụ hoàng, sau khi nhi thần tạ thế, ngôi vị chữ quân này sẽ bị bỏ trống. Trong số các hoàng tử, duy chỉ có Cửu đệ là tài cán, lỗi lạc nhất. Nhi thần hy vọng có thể để Cửu đệ đảm đương. Vi phụ bằng lòng. Bằng lòng. Ngôn nhi. Ngôn nhi à. Diệp Vân. Lại là Diệp Vân. Anh nói xem, lão đại vốn là một đứa trẻ tốt như thế, sao bỗng nhiên lại vô duyên vô cớ mắc phải cái thứ quái bệnh nan y như vậy? Bệ hạ, xin ngài chớ quá bi thương. Thái tử chỉ tại mệnh số không may, bao nhiêu năm qua, tính cả trưởng tử, những hoàng nhi vong mạng một cách bất minh ấy, tổng cộng đã là 5 người rồi. Trời xanh kia ơi,
Lẽ nào ngài nhất kiết muốn tận diệt long mạch Diệp gia ta sao? Bệ hạ, người thác không thể sống lại. Xin ngài hãy nén bi thương. Thái tử đã băng hà, ngôi vị chữ quân nay đang bỏ trống. Xin ngài hãy sớm chọn trong số các hoàng tử. Thiết nghĩ nên chọn ra người hiền tài là hơn. Trẫm đã hứa với Đại Hoàng Nhi sẽ lập Diệp Vân làm chữ quân. Bệ hạ, thần thiếp thiết nghĩ lập Diệp Vân làm tân chữ quân là điều bất thỏa. Có gì không thỏa? Diệp Vân chưa được sự chuẩn tấu của bệ hạ đã tự ý khởi binh Bắc Trinh. Hành sự như vậy, e là có ý đồ phản cốt. Nếu như lập một kẻ có lòng phản nghịch làm chữ quân, chẳng những đe dọa đến bệ hạ, e rằng sau này xã tắc sẽ bất ổn. Hừ, lão cửu xuất binh, tiêu diệt Chuẩn Cát Nhĩ quốc. Công lao ấy vượt xa, binh quyền trấn giữ con đường tơ lụa, chẳng lẽ bấy nhiêu vẫn chưa đủ sao? Huống hồ trẫm cũng tin rằng, đợi đến khi lão cửu trở về, nhất định sẽ cho trẫm một lời giải thích thỏa đáng. Không ngờ chỉ trong vài ngày, sự sùng kính của bệ hạ dành cho Diệp Vân đã sâu dày đến nhường này. Không được, ta nhất định phải vì Hiên Nhi mà tranh lấy ngôi vị thái tử. Nhưng thưa bệ hạ, đủ rồi. Dẫu cho đại hoàng tử không nói, trẫm cũng sẽ lập Diệp Vân làm chữ quân. Nam quốc ta lập hiền không lập đích. Huống hồ, tài năng của Diệp Vân vượt xa các hoàng tử khác. Hắn chính là người thích hợp nhất. Trẫm tuy chưa ban cho nàng danh phận hoàng hậu, nhưng đã trao cho nàng địa vị chủ quản hậu cung. Trẫm sủng ái và tin cẩn nàng đến thế. Nhưng lão đại vừa mới tạ thế chưa lâu, vậy mà nàng cớ sao lại vội vã lo liệu chuyện lập tân chữ quân đến thế? Bệ hạ, thần thiếp cũng là muốn phân ưu cùng bệ hạ. Vì quốc sự mà suy tính thôi ạ. Ngày ấy trẫm ở Từ Ninh cung, nàng vừa thấy trẫm, sao lại hoảng hốt đến vậy? Bệ hạ, thang thuốc dâng lên thái tử vô cùng hệ trọng, thần thiếp chỉ sợ sắc thuốc không chu toàn, khiến bệ hạ long nhan giận dữ. Hừ, tốt nhất là như vậy. Không được, bệ hạ đã bắt đầu nảy sinh nghi kỵ với ta rồi, chẳng thể trì hoãn thêm được nữa. Kẻ nào hoàng cung cấm điện, kẻ nào gan to dám xông vào, chết. Được rồi, lui ra cả đi. Sao thế? Cớ sao vẫn chưa lui xuống? Thật kỳ quái, sao lại chẳng thể cảm nhận được khí tức của bệ hạ nữa? Chẳng lành rồi. Bệ hạ, bệ hạ. Nương nương, sự việc đã chu toàn rồi ạ. Tốt lắm, quả không hổ danh là đệ nhị cao thủ Nam quốc, không uổng công ta bấy lâu nay luôn giữ lại nước cờ này, cuối cùng cũng đại công cáo thành. Mẫu thân, ngươi thực sự đã ra tay với phụ hoàng, nếu không làm vậy, sao con có thể đăng cơ, tọa hưởng ngai vàng, làm sao đối phó được với tên Diệp Vân kia? Nếu đợi đến lúc Diệp Vân trở về, chỉ e sẽ khiến bệ hạ sự khí trọng và tín nhiệm dành cho hắn sẽ càng thêm sâu nặng. Đến lúc đó, chính là ngày tận số của mẫu tử ta. Hiên Nhi, con phải nhớ kỹ, muốn thành tựu đại nghiệp bá chủ, tất phải tàn độc. Phải tàn độc hơn tất thảy các hoàng tử. Chỉ có như vậy mới có thể đăng cơ, đoạt lấy hoàng vị này, mới có thể ngồi cho vững, ngồi cho lâu. Mẫu thân, Nhi thần đã hiểu. Ta đã hạ lệnh, chiếu chỉ kế vị đã được sửa đổi, ngày mai sẽ báo cáo thiên hạ, con chính là tân đế của Nam quốc. Đến lúc đó, mẫu hậu sẽ buông rèm nhiếp chính, dốc lòng phò tá cho con. Tuyên chỉ, Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết, trẫm từ khi đăng cơ đến nay, vâng mệnh trời mà trị vì thiên hạ, luôn cẩn trọng chuyên cần, chẳng dám lơ là dù chỉ một khắc. Nay trẫm tuổi cao sức yếu, tự biết đại hạn đã gần kề, nay đặc soạn di chiếu này, cốt để định rõ quốc bản, vỗ yên lòng dân. Trẫm biết chư vị hoàng tử đông đảo, song duy có Diệp Hiên tài đức vẹn toàn, nhân hiếu song toàn, xứng đáng gánh vác trọng trách. Trẫm quyết định lập Diệp Hiên làm hoàng thái tử,
Kể từ hôm nay giám quốc lý chính, đợi sau khi trẫm băng hà, sẽ kế thừa hoàng vị, thống ngự vạn bang. Câm thử. Tham kiến bệ hạ. Tham kiến bệ hạ. Tham kiến hoàng thái hậu. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ngươi vì sao không quỳ? Nhị ca, hạ như thế này là đúng chứ? Phụ hoàng đã hứa với đại ca sẽ lập Cửu đệ làm chữ quân. Dẫu cho phụ hoàng có để lại di chiếu thì ngôi vị này cũng phải là Cửu đệ ngồi vào chứ không phải ngươi. Chẳng lẽ không thể là phụ hoàng đã thay đổi ý định sao? Quả không sai. Ngươi nghĩ phụ hoàng lại hôn quân đến thế sao? Cửu đệ mọi bề đều xuất chúng hơn ngươi, phụ hoàng lại truyền ngôi cho ngươi sao? Ngươi, chư vị, thái tử vừa mới tạ thế, phụ hoàng cũng liền băng hà ngay sau đó. Chuyện này các người không thấy kỳ quái sao? Hỗn xược, bát đệ, ngươi đang hoài nghi trẫm đó sao? Ngươi dám hoài nghi trẫm sao? Phải, ta chính là đang hoài nghi ngươi. Chính ngươi đã hạ sát thái tử, sát hại cả phụ hoàng, có như vậy mới có thể thuận lợi tọa thượng bảo tọa này. Bát hoàng tử nói chí lý, thái tử đã băng hà, trong số các hoàng tử còn lại, người xứng đáng nhất để kế vị theo di chiếu phải là Diệp Vân mới đúng. Hỗn xược, di chiếu của tiên đế, giấy trắng mực đen, ấy là thiên ý. Diệp Vô Kỵ, ngươi không biết chữ sao? Lại dám hoài nghi di chiếu của tiên đế, người đâu? Bắt lấy hắn cho ta. Bệ hạ, hoàng tử công nhiên nghi hoặc di chiếu của tiên đế, nếu không nghiêm trị răn đe, e rằng khó lòng phục chúng. Hiên nhi, con phải ghi nhớ kỹ, muốn thành tựu đại nghiệp bá chủ, ắt phải đủ tàn độc, phải tàn độc hơn hẳn chư vị hoàng tử. Chỉ có như vậy mới mong đăng cơ hoàng vị, mới có thể tọa vững, tọa được lâu dài. Di chiếu của tiên đế tuyệt đối không thể nghi hoặc. Bát điện hạ Diệp Vô Kỵ nay dám nghi hoặc di chiếu của tiên đế, chính là đại bất kính với người, để nghiêm trị răn đe, phải tước bỏ hoàng tịch, giáng làm thứ dân, lưu đày tới trốn Bắc Cương. Còn những kẻ khác các ngươi, nếu ai dám như hắn hoài nghi di chiếu của tiên đế, tất sẽ bị xử trí như nhau. Ngươi không sợ Cửu đệ trở về sẽ tính sổ với ngươi sao? Nay trẫm đã là hoàng đế, cho dù hắn có trở về đi chăng nữa thì đã sao? Hắn làm gì được ta chứ? Nói đến chuyện trừng trị, cũng phải là ta trừng trị hắn mới đúng. Nhị ca, mấy ngày không gặp, uy phong của huynh thật đáng nể. Là Cửu hoàng tử đã trở về rồi. Nghe danh Cửu hoàng tử dùng kế dương đông kích tây, xuất kỳ chế thắng, tiêu diệt nước Hoài Cách Nhĩ, lập nên kỳ công thiên cổ. Cửu đệ, đệ đã về rồi. Phải chăng là trùng hợp? Sao hắn lại cố tình trở về vào đúng lúc này? Cửu đệ, lời này của đệ nói ra thật không đúng. Nay trẫm đã là hoàng đế, lời của trẫm chính là thiên lý của Nam Quốc, chính là hoàng uy hạo đãng. Giờ đây lời của trẫm, kẻ nào dám không nghe, kẻ nào dám không tuân lệnh, được hay cho cái gọi là thiên lý, hay cho cái gọi là hoàng uy hạo đãng. Trong những ngày ta vắng mặt, bầu trời của Nam Quốc lại đến nông nỗi này sao? Vân Nhi, nay nhị ca Hiên nhi của con đã đăng cơ xưng đế, thì Giang Sơn Nam Quốc này lẽ dĩ nhiên phải do nó định đoạt. Nếu như ngay cả đạo lý này con cũng không thấu, thì hoàn toàn có thể khép con vào tội ngỗ nghịch, kháng chỉ thánh mệnh. Chẳng phải mẫu thân thương yêu nhi thần nhất sao? Ngươi hẳn là không nỡ để nhị ca trị tội nhi thần đâu nhỉ? Câm miệng. Ngươi không xứng gọi ta là mẫu thân. Ngươi là hạng gì? Chẳng qua chỉ là hạng công tử bột bất học vô thuật, giữ ngươi bên mình chỉ thêm nhục nhã môn phong. Duy chỉ có Hiên nhi mới là cốt nhục thân sinh của ta. Thật kỳ quái, vì sao Trần Chi đối với Diệp Vân lại đột ngột đại biến thái độ như thế? Chẳng lẽ quả thực như lời Bát hoàng tử đã nói, bệ hạ thực sự đã bị bọn họ? Mẫu hậu, người hà tất phải phí lời với hắn như vậy làm gì? Nay Cửu đệ đã trở về rồi, vậy chúng ta cũng nên tiếp đãi cho chu toàn. Đã đến lúc phải định tội hắn rồi. Vậy ngươi nói xem ta phạm tội gì? Cửu điện hạ Diệp Vân khi chưa được hoàng thượng chuẩn tấu, đã tự ý điều động 10 vạn đại quân Bắc Uyên, cất quân Bắc Trinh, vi phạm quân pháp triều đình, đáng bị khép vào tội mưu nghịch, theo luật đương trảm. Nếu ta không tiêu diệt nước Chuẩn Cát Nhĩ, đến lúc đại quân ba nước bọn chúng áp cảnh, ngươi có giữ nổi bờ cõi Nam Quốc chăng? Công tội phân minh. Nếu bọn chúng quả thực công phá vào đây, trẫm tự có sách lược ứng phó. Sách lược ư?
Là cắt nhượng 15 tòa thành trì hay là 30 tòa đây? Ngươi! Diệp Vân to gan. Ngươi dám buông lời nghi ngờ bản lĩnh của bệ hạ sao? Ngươi nhìn không thấu sao? Ngươi! Diệp Vân mất trí rồi chăng? Vừa mới hồi kinh đã ngông cuồng khiêu khích nhị điện hạ. Nhị hoàng tử nay đã là đương kim thánh thượng rồi, bệ hạ. Diệp Vân dĩ hạ phạm thượng, ngỗ nghịch hoàng uy, mục vô triều cương, tội này ắt phải nghiêm trị để răn đe kẻ khác. Tất phải nghiêm trị. Cử điện hạ Diệp Vân làm trái quân lệnh, tự ý xuất binh, giáp tâm mưu phản, lại dám ở trốn triều đường, dĩ hạ phạm thượng, đại bất kính với trẫm. Kể từ ngày hôm nay, tước bỏ chức vị trấn Bắc đại nguyên soái của y. Trảm lập quyết. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài cho trẫm. Phải làm sao đây? Có nên mở lời cầu tình cho hắn chăng? Thật là than ôi, lão phu vừa mới ưng thuận gả tiểu nữ cho hắn vừa hồi kinh cớ sao đã gây ra đại họa nhường này. Ôi chao! Hắn dẫu sao cũng là hiền tế tương lai của lão phu tuyệt không thể thấy chết mà không cứu. Ngươi vẫn chưa dám động đến ta đâu. Diệp Vân à, lúc tiên đế còn tại thế, ngươi có thể ỷ vào ân sủng của tiên đế mà buông lời ngông cuồng như vậy. Nhưng giờ đây, ngươi vẫn chưa thấu rõ thời cục sao? Hiên kỷ nay đã là tân đế, ngài chỉ cần buông một lời, liền đủ khiến ngươi vạn kiếp bất phục. Nói đúng lắm. Chẳng lẽ ngươi có thể khiến phụ vương cải tử hoàn sinh hay sao? Quả thực có thể. Người chết sao có thể phục sinh? Xem ra sự băng hà của bệ hạ là đả kích quá lớn đối với cửu hoàng tử, khiến thần trí ngài ấy trở nên hồ đồ rồi. Được lắm. Ngươi nếu có thể khiến phụ hoàng sống lại, thì ngôi báu này của ta nhưng cho ngươi ngồi cũng chẳng sao. Được lắm. Nghịch tử, ngai vàng này của trẫm, ngươi ngồi có thấy yên ổn chăng? Phụ hoàng. Nghịch tử, ngai vàng này của trẫm, ngươi ngồi có thấy yên ổn chăng? Bệ hạ chẳng phải đã băng hà rồi sao? Cơ sao lại xuất hiện ở nơi này? Bệ hạ thật sự là người sao? Đại ca, các người vẫn còn sống ư? Phụ hoàng. Cơ sao phải hoảng hốt? Nhưng phụ hoàng, ngươi vẫn chưa băng hà, tận mắt chứng kiến, lẽ nào chắc chắn là thật sao? Phụ hoàng và đại ca của ngươi sớm đã mạng vong rồi, đây là sự thật không thể chối cãi. Hai kẻ đứng trước mắt này chính là hạng mạo danh. Quả thực có những cao thủ võ đạo vốn tinh thông thuật dịch dung, chúng nhất định là kẻ giả mạo. Tên nghịch tử kia còn không mau cút xuống đây cho trẫm. Đồ nghịch tặc to gan, dám mạo danh tiên hoàng. Trương Huyền, lột mặt nạ của hắn ra cho trẫm. Nghịch tử, ngươi dám, ngươi hỏi ta có dám hay không sao? Trương Huyền. Trương Huyền, ngươi theo trẫm bấy nhiêu năm qua, lẽ nào đến dung mạo của trẫm ngươi cũng không nhận ra sao? Trương Huyền, ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau ra tay đi. Bệ hạ. Nhưng thần đánh cược vào một phần vạn nhất kia, thị vệ. Bắt lấy cho ta. Nghịch tử, ngươi muốn mưu phản sao? Kẻ muốn tạo phản chính là các người, dám mạo danh tiên hoàng, trẫm sẽ chu di cửu tộc các ngươi. Ngươi. Nghịch tử, ngươi. Phụ hoàng, chuyện này rốt cuộc là thế nào? Hai người này rốt cuộc ai thật ai giả? Nhị ca, vô ích thôi. Có ta ở đây, ngươi đừng hòng động đến bọn họ. Diệp Vân, ta biết trước nay ngươi vốn dĩ ẩn mình giấu tài, nhưng võ công ngươi dù có cao cường đến đâu, liệu có địch nổi thiên quân vạn mã? Nói cho ngươi hay, 5 vạn cấm quân trong thành đang trên đường tiến về nơi này, đợi đến khi chúng tới nơi, các ngươi không một ai có thể thoát thân. Nhưng trước khi 5 vạn cấm quân đó kịp tới, ta đã có thể lấy mạng ngươi rồi. Trương Huyền, trẫm nay đã là hoàng đế, ngươi vốn là đệ nhất cao thủ của Hộ Lăng Quốc, có trọng trách phải hộ giá trẫm. Bệ hạ, thần nguyện liều chết bảo vệ người. Diệp Vân, dù ngươi có bản lĩnh đến đâu, có Trương Huyền ở đây hộ giá, ngươi liệu có thể tổn hại đến trẫm chăng? Đợi đến khi 5 vạn cấm quân trong thành kéo đến, chính là lúc các ngươi phải đền mạng. Xem ra hắn vẫn chưa hay biết trước đây ta đã bị tiểu tử này đánh cho thê thảm đến nhường nào. Nhị ca, huynh tưởng rằng chỉ mình huynh mới có binh mã sao? Diệp Vân, lời này của ngươi có ý gì? Hỏng rồi. Lẽ nào
chuyện này là sao? Báo. Bệ hạ, đại sự không ổn rồi. 10 vạn đại quân Bắc Uyên đang rầm rộ tiến thẳng về kinh thành. Cái gì? Thật đắc tội rồi, nhị ca. Bọn họ đối với ta một mực trung thành, nhất quyết phải theo ta trở về cho bằng được. Quân Bắc Uyên, một kỵ đương 10, chiến lực vô song. Cửu hoàng tử chính là nhờ vào vạn quân Bắc Uyên cách đây không lâu đã nhất cử quét sạch nước Chuẩn Cách Nhĩ, không ngờ lại dẫn 10 vạn quân Bắc Uyên trở về đây. Hắn định mưu đồ chi đây? Diệp Vân, ngươi toan tính mưu phản sao? Không, ta muốn thanh quân chắc. Phụng Thiên tĩnh nạn, ngươi dựa vào đâu mà làm vậy? Dựa vào đâu chứ? Chỉ dựa vào việc ngôi báu của ngươi đắc lai bất chính, ngươi đã thí huynh sát phụ mới đạt được bảo tọa này. Lời ta nói có sai chăng? Ăn nói hàm hồ, ngươi có bằng cứ gì? Chớ có ngậm máu phun người. Sao ngươi không hỏi thử phụ hoàng và thái tử? Họ đã sớm tạ thế rồi. Hai kẻ này chỉ là hạng giả mạo, hỏi chúng thì có ích gì? Gió tây xào xạc khắp sân, nhị lạnh hương nồng bướm khó gần. Năm sau nếu ta làm thanh đế, sẽ khiến cúc đào nở cùng xuân. Đây chính là câu thơ do thái tử sáng tác mà. Công tử thế vô song, mạch thượng nhân như ngọc. Khí chất và thần thái của công tử là thứ không thể nào ngụy tạo được. Ngươi quả thực là thái tử vẫn còn tại thế. Thái tử, rốt cuộc chuyện này là cớ sự làm sao? Trước kia, ta dùng đan dược của Cửu đệ. Bệnh tình vốn dĩ đã thuyên giảm không ít, nhưng sau khi Cửu đệ rời khỏi kinh thành, ta dùng canh thuốc do cung nữ dâng lên để điều dưỡng thân thể. Ác tật lại một lần nữa tái phát. Thang thuốc này so với thang dược từ Ninh cung ban xuống, hương vị vốn chẳng khác biệt. Ngươi, chẳng phải ngươi đã bị độc chết rồi sao? Cớ sao ngươi lại biết ta bị hạ độc mà chết? Quả không sai, ta vốn dĩ đã mạng vong vì độc dược, nhưng ngay khoảnh khắc ta chút hơi thở cuối cùng, lúc phải trắng liệm thân, thuộc hạ của Cửu đệ đã mang tiên đan tục mệnh tới, giúp ta giữ lại được một hơi tàn. Ta đành tiếp tục giả làm tử thi cốt để tận mắt chứng kiến nhị đệ tốt của ta, hắn rốt cuộc là muốn làm gì? Nếu vì tranh đoạt hoàng vị mà mưu hại ta thì cũng đành. Nhưng chẳng ngờ hắn lại, đến cả phụ hoàng cũng nhẫn tâm xuống tay. Hoàng thái tử, lời này có thật chăng? Ngươi nên hỏi trẫm đây này. Khi ấy chính trẫm đã ở hiện trường. Được rồi, lui ra cả đi. Sao còn chưa lui xuống? Bệ hạ, bệ hạ. Ngự y, ngự y. Ngươi là kẻ nào? Bệ hạ, tại hạ là Hoa Khôi Thính Vũ Lâu, phụng mệnh Cửu hoàng tử đến đây bảo giá. Ngươi vừa cho trẫm uống thứ gì? Bệ hạ, đó là tục mệnh tiên đan do Cửu hoàng tử điện hạ luyện chế, chỉ cần người chết chưa quá nửa ngày, phục hạ đan này, ắt sẽ níu lại được một hơi tàn. Lão Cửu lại có bản lĩnh bực này sao? Quả không hổ danh là hoàng nhi của trẫm. Hoàng nhi của trẫm vốn dĩ nên như vậy. Bệ hạ, đây là giả tử đan. Chỉ cần phục dụng đan dược này, ngài có thể tiếp tục duy trì trạng thái giả chết, đợi đến khi ngài tỉnh lại, ắt sẽ rõ tường tận kẻ tâm ngầm muốn mưu hại ngài.
Rốt cuộc là hạng người nào? Đây cũng là tâm ý của lão Cửu. Phải. Được. Vậy để trẫm xem. Rốt cuộc là kẻ nào muốn hãm hại trẫm? Nếu không phải trẫm đã phục dụng tục mệnh tiên đan do lão Cửu sai người dâng tới, thì e rằng trẫm đã sớm phải uổng mạng. Sao có thể xuất hiện tại đây? Thần đẳng tham kiến bệ hạ. Người không phải kẻ mạo danh, người thực sự là phụ hoàng. Chính Diệp Vân đã dùng tiên đan để cứu phụ hoàng hồi sinh. Mẫu thân, giờ chúng ta phải làm sao? Cải tử hoàn sinh, nhục cốt sinh cơ. Hắn sao có thể làm được như vậy? Tạo nghệ đan đạo. Bệ hạ, Cửu hoàng tử sẽ phái người đến tiếp ứng ngài. Chẳng lẽ Cửu hoàng tử đã sớm liệu được bệ hạ sẽ gặp nạn sao? Thần không rõ liệu bệ hạ có gặp nạn hay chăng. Thần chỉ đồ rằng trong lúc thần xuất ngoại, liệu bọn chúng có kìm lòng chẳng đặng mà gây ra chuyện gì chăng? Xem ra, thần đã đoán đúng rồi. Kế sách thật đáng sợ. Hết thảy đều nằm trong toan tính của hắn. Nghịch tử, còn không mau cút xuống đây cho trẫm. Phụ hoàng. Nghịch tử, ngươi quên rồi sao? Năm xưa trẫm đã giáo huấn ngươi thế nào? Những gì trẫm ban cho mới là của ngươi. Trẫm không cho, ngươi không được phép tranh đoạt. Phụ hoàng xin tha mạng. Phụ hoàng, nhi thần đều là do bị mẫu hậu che mắt và sai khiến, nên mới làm ra những chuyện đại nghịch bất đạo thế này. Bệ hạ, tất cả là lỗi của thần thiếp. Người muốn trách thì hãy trách thần thiếp đây. Chuyện này không liên quan đến Hiên Nhi, xin người hãy buông tha cho Hiên Nhi. Trần Chi, ngươi hay lắm. Uổng công trẫm bấy lâu nay sủng ái, tin cẩn ngươi, vậy mà ngươi lại dám làm ra hạng chuyện mưu quyền đoạt vị thế này. Đồ độc phụ, sau lưng trẫm, rốt cuộc ngươi còn che giấu bao nhiêu chuyện ác độc nữa. Trần Chi, bao nhiêu hoàng tử chết thảm không rõ nguyên do cũng đều do một tay ngươi sắp đặt đúng không? Ngươi vì muốn đưa con trai mình lên ngôi, bất chấp thủ đoạn, hao tổn tâm cơ, hại chết biết bao vị hoàng tử anh tài. Mẫu thân ta cũng là do một tay ngươi hãm hại. Giỏi lắm. Trẫm tự hỏi vì sao các hoàng nhi của mình đang yên đang lành lại đột ngột băng hà một cách đầy cẩn khúc. Hóa ra đều do một tay độc phụ như ngươi làm ra. Thậm chí ngay cả hoàng hậu của trẫm ngươi cũng dám ra tay hạ độc thủ. Người đâu? Truyền lệnh đem hoàng quý phi và nhị hoàng tử lôi xuống cho trẫm. Lập tức trảm quyết. Phụ hoàng khai ân, xin tha mạng. Bệ hạ khai ân, xin hãy tha mạng. Hài nhi cuối cùng cũng báo được đại thù cho người rồi. Tham kiến bệ hạ. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Tốt. Bình thân cả đi. Tạ bệ hạ. Lão Cửu, con đã bình định được Hãn quốc Chuẩn Cách Nhĩ, đã lập nên công trạng bất thế cho Nam quốc ta. Nay phong làm nhất tự Tịnh Kiên Vương, có thể cùng trẫm ngồi ngang hàng. Từ nay về sau diện kiến trẫm không cần hành lễ. Tạ ơn phụ hoàng. Phụ thân, tước vị nhất tự Tịnh Kiên Vương này hẳn là tước vị cao quý nhất của Nam quốc ta rồi. Đúng vậy. E rằng trong suốt sử sách Nam quốc từ trước tới nay, quả thực là vậy. Không ngờ Diệp Vân tên tiểu tử này giả điên giả dại bấy nhiêu năm, chẳng ngờ lại là một bậc ẩn long. Nay nhuệ khí đã lộ rõ, tất có thế quét sạch 8 nước vậy. Bệ hạ, bệ hạ. Hỉ báo, khởi bẩm bệ hạ, là đại hỷ sự. Bệ hạ. Lý công công, có hỷ sự gì thế? Khởi bẩm bệ hạ, Đại Ngụy và Tiên Ti đã thỏa hiệp rồi. Kể từ nay về sau, Nam quốc ta cũng giống như bọn họ, có thể đóng quân tại con đường tơ lụa Tây vực rồi. Tốt. Lũ man di này chung quy vẫn là hạng hiếp yếu sợ mạnh. Nay đã biết Nam quốc ta có một Diệp Vân xuất thế, cuối cùng chúng cũng biết sợ rồi.
Vân Nhi, con nói rất đúng. Đối phó với lũ man di này, cách trực tiếp và hiệu quả nhất chính là lấy võ uy mà trấn áp. Chúng chẳng phải không phục sao? Vậy thì đánh đến khi chúng phải quy phục. Chúng không biết sợ sao? Vậy thì đánh đến khi chúng phải khiếp sợ. Chỉ cần chúng ta đủ cứng rắn, bọn chúng ắt sẽ khiếp nhược. Lợi lộc tự khắc sẽ phải nhượng lại. Chẳng còn dám mạo phạm chúng ta nữa. Khá lắm. Có được quyền trấn binh. Trên con đường tơ lụa Tây Vực, tương lộ khai thông, Nam Quốc ta có thể dốc sức chấn hưng kinh tế. Chẳng quá 20 năm, ta sẽ tạo nên một thời thịnh trị chưa từng có. Vạn quốc lai triều. Chúc mừng bệ hạ. Chúc mừng bệ hạ. Cung hỉ bệ hạ. Tất cả chuyện này đều nhờ công của Cửu đệ. Phụ hoàng, tài năng của Cửu đệ vượt xa Nhi thần. Nhi thần nguyện nhường lại ngôi vị chữ quân cho Cửu đệ. Thôi đi. Đại ca, đệ vốn không màng đến ngôi vị chữ quân. So với việc phải gánh vác trọng trách của bậc quân vương, ngày thường đệ chỉ luyện đan, đọc sách, tiêu dao tự tại. Huynh cứ an tâm làm thái tử đi. Luận về tài học của huynh, sau khi đăng cơ, tất sẽ là bậc minh quân trị quốc. Cửu đệ khởi bẩm bệ hạ, thần có điều thỉnh cầu. Nói đi. Hôm nay trẫm đang lúc cao hứng, chỉ cần không quá phận, trẫm đều chuẩn tấu. Trẫm đều chuẩn tấu. Tạ ơn bệ hạ. Thần khẩn cầu cho tiểu nữ Từ Chi Tuyết cùng cửu hoàng tử Diệp Vân 3 ngày sau, chọn ngày lành tháng tốt cử hành đại hôn. Phụ thân. Từ Ái Khanh. Khanh đang lo sợ vụt mất chàng rể quý này sao? Vi thần chỉ thiết nghĩ, nay Nam Quốc ta đã vượt qua cơn nguy khốn, cơ sao chẳng để hỷ sự nhân đôi. Chỉ là vậy, huống hồ bệ hạ, lẽ nào người lại chẳng muốn sớm ngày bồng bế hoàng tôn sao? Trẫm thấy là chính Khanh muốn thì có. Được, nếu đã như vậy. Vân Nhi, Từ Chi Tuyết, vì hoàng thất ta mà khai chi tán diệp. Tạ phụ hoàng, tạ bệ hạ. Diệp Vân, thiếp đã đợi chàng rất lâu rồi. Khoan đã, sẽ còn phải đợi lâu hơn nữa. Chàng lại chẳng đoan chính rồi. Diệp Vân, thiếp nghe danh võ công của chàng vô cùng cao cường, khắp thiên hạ này chẳng ai địch nổi chàng. Liệu có thực như vậy chăng? Nàng thử đoán xem. Để thiếp đoán. Thử một phen chẳng phải sẽ rõ sao? Nàng. Cái gì mà thiên hạ đệ nhất chẳng phải vẫn phải viện tường mà bước ra đó sao? Nay quốc vận của Nam Quốc đang độ hưng thịnh tột cùng, ít nhất có thể kéo dài thêm 500 năm nữa. Vậy trẫm sẽ không vấn đề gì nếu vận mệnh quốc gia đảm bảo. Nay cục diện Nam Quốc đã đại biến.
Trẫm muốn mô phỏng lại cuộc đời của Vân Nhi một lần nữa để xem sẽ đặc sắc đến nhường nào. Mô phỏng nhân sinh dốc lòng phục vụ chủ nhân. Chỉ nhân có thể đối với các hoàng tử tiến hành mô phỏng nhân sinh, mỗi lượt mô phỏng tiêu tốn quốc vận nhất định. Mời chủ thượng chọn đối tượng mô phỏng. Cửu hoàng tử Diệp Vân. Đối tượng mô phỏng, Cửu hoàng tử Diệp Vân, hao tổn 20 năm quốc vận, khởi sự mô phỏng. Cửu hoàng tử Diệp Vân, bởi có ngoại tổ phụ vốn là khai quốc công thần Nam Quốc, Thường Quốc công, mẫu thân là hoàng hậu Nam Quốc Ngô Tố. Diệp Vân từ nhỏ thiên tư thông tuệ, văn võ song toàn, được Thường Quốc công và Ngô Tố hết mực sủng ái, lại được hoàng đế Nam Quốc vô cùng trọng thị. Nào ngờ Ngô Tố bị kẻ gian hạ độc sát hại, Thường Quốc công cũng lâm bệnh qua đời không lâu sau đó. Trước khi Thường Quốc công tạ thế, đã dặn dò Diệp Vân tuyệt đối không được để lộ tài năng, phải học cách ẩn nhẫn, tránh đi vào vết xe đổ của các vị hoàng tử khác mà bị kẻ xấu hãm hại. Diệp Vân cần tuân lời dặn. Từ đó mượn sự che chở của hoàng quý phi, giả điên giả dại, âm thầm tu luyện, vừa hết tè dầm vào tông sư cảnh, 8 tuổi đột phá vạn tượng cảnh. Đến năm chim mọc hết lông, luận về đan đạo cùng kiếm đạo, chính là đệ nhất nhân trốn Nam Quốc, dọc ngang thiên hạ, thế gian vô địch thủ. Nào ngờ 18 năm sau đó, Tiết quốc tiêu vong, vốn là bá chủ Tây vực, lại đột ngột diệt vong, Tây vực Ti Lộ bỗng chốc bỏ ngỏ. Chư quốc thảy đều muốn tranh đoạt quyền trấn binh, bao hàm cả người chuẩn cách nhĩ vùng Mạc Bắc, người Tiên Ti, người Đại Ngụy. Vốn dĩ Nam Quốc cũng chiếm một phần quyền trấn thủ Ti Lộ. Song, Tam Quốc vốn tham lam vô độ, mưu đồ gạt bỏ Nam Quốc, bèn kết thành liên minh, mượn danh nghĩa tỉ thí võ nghệ để đoạt lấy quyền trấn binh trên con đường tơ lụa. Diệp Vân biết rõ thời cơ đã đến, sau khi được hoàng đế Nam Quốc Hứa Khả ban cho quyền trọng, tại hội tỉ thí, một bước vang danh thiên hạ, quét sạch quần hùng Tam Quốc. Kể từ đó, vì muốn báo thù cho Ngô Tố, Diệp Vân giả vờ xuất cung, cuối cùng cũng khiến hoàng quý phi Trần Chi lộ ra chân tướng. Trần Chi vì muốn Diệp Hiên đăng cơ, không từ thủ đoạn, tàn hại thái tử, hành thích Nam Quốc hoàng đế. Diệp Vân vào đúng ngày Diệp Hiên đăng cơ, uy dũng hồi triều, càn quét triều đường, vạch trần gian kế của mẫu tử Trần Chi, chung cuộc vì mẫu thân Ngô Tố báo cừu tuyết hận. Từ đó về sau, Diệp Vân túy tâm nơi đan đạo, vì thuật luyện đan mà viễn tẩu tha hương. Lần sau cuối, vì muốn luyện chế trường sinh bất lão dược đã viễn du tới Bồng Lai Tiên Đảo, một đi không trở lại. Nam Quốc hoàng đế cùng thái tử Diệp Ngôn Chi, nhờ vào linh đan mà Diệp Vân để lại, đều hưởng thọ hơn 200 năm. Mà Diệp Vân cũng đã trở thành một giai thoại lưu truyền muôn đời. Có người nói hắn đã luyện thành trường sinh bất lão dược, đắc đạo thành tiên, vũ hóa phi thăng rồi. Thật không ngờ số tiểu tử này lại luyện thành trường sinh bất lão dược thật.